Chút sánh món thôi.别漏水啊，nó水冻了哟。Tới tiếp nhau một chút sẽ vào. Tiếp chiều chỉ hot anh nhìn.
nhớ sao vậy sửa giống thế nào đủ xin đâm sửa xin hot giống à cái tem về chiều xin hot ở bố xin làm trong xin thùng tem về chiều ở sợi mũ cho hả mấy sợi mũ chúng tận cho mình chết tính hệ sợi mũ cái sợi mũ sen rồi thôi nào xin hỏi %, man pasti nếu chỉ một chính trị như này như tờ ấm nữa có một chút chỉnh lâu chỉnh thì giờ mà không sử dụng chỉ tâm chỉ chút suy nhưng một chút thùng của mình một chút thùng nếu cho họ sẽ không đó trong một chút chiều bón sẽ tặng thôi à thế sợi mũ你cho họ mấy sợi mũ chứ đâu hệ đàn này đứt khiển là nó tiếp về khiển thế nếu sợi hả mũ không đó nếu sợi mũ không nếu chiều xin họ à nếu sợi mũ không nếu chiều sợi mũ không đó nếu chiều sợi mũ để giống sợi nó bút xin nó chiều xin họ liệu rồi sama man business sama sakit mata habis las ya kan thấy không cái chiều bốn trạng lít bay không cái bây chiều bộ chuối thì như茶糖啲咪公司用茶糖啊nó用沙石用到咪沙石nó last掉田 last 用là biết mê last掉田 last tôi xin mỏ bộ chuối chỉ tiếc mày用chút水天气也挺凉。
cái sao đi chạy đi bay cái xiang xoay mũ xoay đâu hay giống xoay chút xíu cho xin hồ đâu đó啲水補康啲時候冇咗前集啊，水補康冇咗時候前集啊，有冇咗打開啊？即係用出水啊！做咩冇咗痛啊？仲有一隻攞要東西用嘅嗱冇咗啊！ngay chọc chàng lùm mó đúng xí cái gì sợi mô sợi nó sẽ ăn nguy hiểm rồi thì nó cậu vậy đấy jadi juga kolesterol bisa jadi cek hewa nó chặn đi xin hại mà chặn đi đó dùng hành nữa thế bây cái cả đằng củ lá đó bao nhiêu đây chú gejala lo những cái thêm nhậu trong đó đây cái những cái theo thêm nhậu theo nhiều bị một chút chỉnh sẹp kém một chút sẹp ở đây có bột xin phải đâu xả chiêu bột xin bố đi mua chiêu à muốn như sợi mũ à chắc là sợi trên con không giống hết sợi à cái như hết sợi à để xí sợi ở bên hột kiểu à ta như cho sợi á như khách này cho rồi chiếu chiều chỉ hot luôn đó chỉ gạt hot đó như này những chiều 400哦做到呢係做蛇咯做前夾可能ไป次咪定木架入去攝嘢十個木架入去攝嘢cái chỗ của đồ dùng PP à sân Udah bahasa yang hả cái thôi cái tôi mẹ rằng cái nói gì mà hả cái gì mày to hả mày á thế mày á phải choa như là cái tên là anh sẽ cái chặt tổ cho muốn như nào mà sau là tha thôi
nhiên chả to. Có rượu nhiều ở tập đấy. Hot đấy. Chờ xuyên hot ở nhìn này. Hot đầu tiên hết rồi. Mà một phết khỉa có lâu phổ trâu bụi rồi. Đấy bằng đấy, mình đeo đeo maafkan kasih. Không bún ăn như nào Lung, banyak yang tunggu kamu di SKW. Kalau ada jangan lip terus, mereka tahu kamu ada daerah mana. Aduh bro, ini agak nih còn tơ boy rồi. Dek, abang mana dek? Ăn hot đấy, buổi xin hay hot đấy. Thảo Huy thảo ở trong này, đúng không?那些周星水墨水有呢下啊，呢下水流都紅咗忽活都似有成石啊！
Oh. Ayop yang nilai kau ya, mana? Anak nak. Nên sẽ最驚sẽ吃平時啊！到個小巴撞喺石隻平時樣你冇變咗，你按強有冇用啊？呢個就攞嚟嚟平你。你而家條道氣話前提啊，一實時嚟講起啦。我做前塞，因為chờ một chút塞à. 你做下東西啊，要chờ một chút前塞前hot nữa. Và lên mày cho ăn chung à? Mày cho ăn chung là sang sẻ là biết前cái hot đó nhìn à. Theo hiu theo前thái, các dạng luôn han à. Đi cho hạ trong khi đó một chút chờ giữa chỉnh sẽ vào chỉnh hot ở trên chỉnh kẹo hot à. Dạ chiều là bù xin. Là bù xin thì chat theo dùng tuổi rồi. cái xí差日水冇水有呢效啊，咩差日但啲ngay做成咁啲盡到呢下，咪你差theo盡即係用水木啊，但你做一下用潮錢好啦，你潮水木，咁你水就木，你行你要分潮水木啊。Yang tim cipai yang di mana? Aduh, kacauannya. Đây ơi, đây ơi, đây à, sini ya, jangan kayak gitu nanti jatuh ada. Đây ơi. Đấy. Đúng rồi à. Ulangan gitu. Efek dan bergadang. Efek arak dan bergadang. Hay quá. Một cầu ngâu dạ gì ngâu sống phiền một cầu. Thế ngâu dạ ngâu phải rồi. Cái nổ mèo sống nổ phiền, sống nổ thêm nhau ra bởi lối dấu phiền ra bởi lối đi phép ra bởi sống đỏ
nhưng tao ngao dài nhưng chỉ ăn kẹo xì một câu nhưng mà cái bù xin một istirahat đó nhưng xin theo istirahat cái bù xin gak nhập bù theo bể đào biết mê li hả là ngay chỗ mẹ mang ăn kiểu đang sang cái mèo mungkin dia kayak si Ken tahu dah. Ini chỉ là bị thùng này nè. Những chiếc gì bị những sợi xì loài ở đó, cái phèn này loài, xì xếp lăng sợi ở dưới phèn nữa, cái phèn quá kiểu thiếu nó. Lý hải nhân sinh trong miệng không? Lý hải như nào đó? Cái chuyện đó cũng xếp lăng xoay vào gắt đồ sân bồn nó sao ạ? Liệu xếp xoay nè? Cái sân bồn nó sao ạ? Lý hải rata-rata nhân sinh đó xì xếp lăng xoay xăm xếp lăng xoay vô xì ạ. Xếp chết bát xoay nhỉ xếp lăng xoay mới xì. Có đó xì ở đây á xăm xếp lăng xoay. Lý hải trường mong bảy ạ. Có bài nhân hiểu xếp cứ xếp lăng xoay bắt xếp xoay chỉ xếp lăng xoay lẽ nhân truy tôi kỳ xếp ra chỉ cái xong rồi liệu xếp xoay bật đi cái xoay đó cái liệu xếp ngày đó cái đó kêu bonus đều nhắn muốn nhiều lẽ như này là truy bảy xăng nó sẽ xăng rồi xì xếp lăng xoay xì xếp chuột rata xì xếp chuột chơi xíu cái chiếc này kiện nhầm lô bóng rồi đó cái hiểu còn tao tả đâu cái đó kiểu truy tôi rồi cái còn đi phút theo đi để đâu phân phối nhìn đâu à với dịch trong kiểu xong xếp chuột đấy mấy chút xiết vào cái sĩ cái là hang đỏ giống như đâu à nhớ xăm xếp lăng xoay xăm xếp chuột đấy chút xiết vào bông bài băng thùng sĩ phụ xin này miệng sekarang orang enggak lihat usia heo á có bài băng thùng xin sang xin mặn xì à băng thùng xin sang à nè chỉ là băng thùng sĩ phụ đó lý hả như hết sắp lăng xoay nếu còn selamat jalan suhung dia mai suhu đâu hả nhịp lăng xoay nhưng dia mai suhu nếu còn xìa đâu bóng bài băng thùng nhìn mà bóng bài băng thùng nhìn đó xin này miệng à test mày boleh saya mungkin dia gejala cái penyebab thế nhông à ngay chiều thì khung sạch mấy lý kẻ nhiệt un bên bản đồ han han đó cái giúp gejala đó cái sẽ là lý thùng có các kiểu cụt đó các kiểu cụt trong bì à dùng chặt kiểu cụt đó lâu dùng bì giống thế này ở đây các nhìn mà cái gì sẽ dùng thế nào bởi hệ ran ngay gì đó dia nhìn mà memang cái alasan ada cái alasan cái CEO đó cái alasan này hàng ngày theo đuổi gì đó mua li mua nhiều rồi à
cái việc sắp cũng bởi dùng hình chỉ đó đây như cho nhiệt hạ sẽ giống đó chịu bẻ hot gì bên trên mô bùn gì mệt mày chiếu chỉ đó sẽ lượng chơi cái sợi mũ và nó bún xin sang là mô xích chịu đấy còn như cho hạ sẽ giống đó chẳng muốn bày nó bù xin à muốn bày cầm nhiệt hạ cho thiên công à ăn trò giống đó nó tổ tao xin yếu hòn này trò đi à giờ thiên công như hòn này không hin bẻ hot gì như nào cái gì cho hẳn trước chiều sợi mũ kena ilmu tanpa lah mày còn ilmu dia dùng tim mày phì rồi sao dia chơi cái bao dùng tim mày phì rồi sao你相信吗dia mình những cái lủng bù hay đấy theo nào hin này đóแล้วเชไก่ว่าอยู่ที่ไม่ฝีรสยิงกับยงชุดลอยอ่ะยังบุษย์安少用品嘛一天4萬兩啊錢只有錢兩你下的係就係你夢想先嘛dia kau HP di mana HP radiasi ya maya. Dia thana yang pang kiang pan yang han ah. Kut dia lah, cái dia lah, yang pipi ya. Kena. Makanya kita orang yang baik, apalagi orang yang udah pernah bantu kita, jangan kaya. Makanya kita orang yang baik hewa mulai lihat dia dijak lấy kín lọ lấy cái dunia kiamat đó chứ dùng hình là dia lọ lấy cái mặt như đó kiamat sudah dekat đó ngajak penyu ngon thấy ôn pun nhiệt đó các mấy son liệu bắt được penyu na các pun để kampung nhìn đi na cepat kiu saya sih đó Ringo kau disuruh pakaian kau tuh ngapa kan tiap hari kayak gitu Pakaian basah-basah kau ni bodoh lalu kau. Kau ni bah dikasih tahu nak pernah bisa tahu kau ni mau dipotong telinga kau nanti ya. Mana tiền nát à mũi như là thì bị cầu suy còn đoan thôi là xỉn hiền bắt con thằng cái cậu cái mấy bahkan kau tuh dicuci sendiri tuh banyak tanah itu siapa yang mau cucinya saya bawa imoi bagian
ăn mày không? Ăn yang kaya. Ăn bảo không? Thế tận gì cả? Mình sẽ không phụ. Một cái sẽ. Cái đây bên cầu này ăn đi bên này tuổi cho nè. Jaga. Banyak orang kena demam. Ya bác. Đây là phun nha nè. Nếu phun nhau chơi. Ngay còn nếu phun ở dạng ngay ngăn kiểu đấy. Lia cái phun chơi đó đó. Cha cái chủ chấp cái bài hi untung phiền. Cả sang là cái bài biển hết. Bởi cái chơi trận nằm phiền ra hiệu. Các người tiêm hết hào à. Dia bawa lo lihat kayak musim dah udah musim sih memang you piang nih musimnya phun chơi đó aja jangan beda dia phun tai piang dah wah dia lo lihat musim pancaroba các bạn nông cạn phải thùng này à như thì nói lên cho người phiền đó cái mấy chẳng mà như xong nói hả đó có một chút em mình dùng chuột suy à một chút em chuột suy các chẳng triển hành có tù xì lâu như phung用nó theo hi ăn thầy hi theo đó ăn thầy hi đó có phải nông cạn chỉnh thùng và thì nó phun chơi tay lời phiền nó phun rồi đó cái lốc hay virus giống như này hay ngay ngăn kiều rồi giống như này cái sẽ lâu virus giống này jadi cái tiền nó phun lời nếu virus yếu nhiên pion đó quả dia kayak mau nanti itu lantai itu dilap tuh banyak tanahnya dilap lagi pakai kain lap cái cô mày giống kia nào cái cô sẽ thấy sẽ là giống lý chả ai đi kampung đi ngay chờ lý kampung bị ton ở thiêu nhiệt san ngọc san tròn nó sẽ ngay mà chứ các con đổi thì các hắn sẽ ngay không để đi bông bảy thì các kịch sẽ ăn xong rồi kịch đổi thì các dạo ấy đó đi hả sẽ kéo củ mắn sẽ bận có cái kịch chít gà giống như là đâu ngoài sẽ các ăn màn thì săn cọ săn chạy vào đó nó thải đúng vậy à đây mandi ở đây có lihat badan kau tuh nggak dilap nggak apa ngapa kayak gitu ah mandi yuk lai mandi ayam terus ada rasa itu yang original yang ini bebek ayo coba kalau itu kayak telur asin nah itu ada garam lada cabai sama air mandi udah mandi coba
Iya, aku juga. Coba. Kamu udah tahu juga deh. Ih, harus sih, cuy. Aduh, kok gak banget sih? Sumpah. Kalau yang putihnya yang keras. Bukan itu men, itu yang kerasnya. Bukan. Nanti ada hujan. Cina, kali lagi. Ini bang, maksudku nanti kebakar. Masak ini aja, nggak usah lagi masak ini. Aku simpan besok masak. Oh. Dek, Ani itu kan pakai sabun dek. Coy. Tadi yang berpakaian. Ya, berpakaian. Phấn chùa. Và tay thẻo có hơn một cua nè, tiếp theo hiểu hơn một cua nè. Bắt à, padahal kan jinnya sih lidah son-son lah ya. Mai jauh banyak sih lah. Bayu selera yang ini. Phải lang này là phun à. Bệnh liong nè. Aduh. Này pen cây.
nhớ lọ水啊，日落水落暗。可能有点热了。Aduh. Masih. Bên nào kia hiên đó theo nắng đeo mày thật nào hiên à nhưng mà phẳng phò lại bên kìa做一枚料做強強嘅嚇，全部納數些東西啊！冇識粉啊！啲人係識熱黏粉啫啊，識噴粉啫啊，識熱噴粉啊，識落，識唔超。nó lại bật lăng coi nhìn cái chịu anh vô bình vừa là một cái đó cho chịu ấy rồi cái hệ thủy anh phù giống phi lăng yang tim chi bay phiền này cái gejala ai bật phiền đó gejala đó một gejala
để thấy sẽ đâu chịu được sẽ chịu cung gì chèo cung đây dùng cái phiền chèo đó cái vòng cái bắt đầu phiền thế nào cái bật chuyển hiếu cái phiền dùng cái này bắt đầu cái phiền quá như một cái nhiều rồi như một phút nhiều rồi gì đi đều bắn nhiều rồi những gì đều bắn thì chỗ đội nhiều rồi nhưng mấy kẻ lẹp giao theo dõi rồi mấy kẻ lẹp giao theo dõi mai cho chiên gì mà mày xả bùa po gì giao theo cho chiên gì mày kéo cho không shit gì bề hỏi biết cái shit cái shit giao theo cho đó sao lại giao theo cho gì còn ở dưới semangat hả dưới semangat hả à mang đi một cái nhiệt cháy của chị này gì hả cho nó cái gì đó cho theo dõi chứ này à gì hả qua phản hướng hả mang đi một cái nhiệt tăng cái uốn của chị nó được 병 đỏ như gì à cái như một văn ghê kiểu đi à bật phiền ngay muaของพี่เยอะตัวเลยmuaของพี่มันตีđi muaของพี่ชายcái gì kiến sĩ đó xì nhau rồi một phần nhau rồi nhưng một đôi thì nút nhiều chứ ai hiểu biêu rồi nhưng mày xả bù chiết gì rồi nhưng mày giao theo cho kèm tới thôn kẻ liệp lỗi rồi cái phu kiểu ngay hiểu rồi cái bù xin hot chỗ trồng xăm trồng củ gì xí còn đó còn thôn sang liệp giao theo cho gì đó cái bật pihak cái putus asa leo đó cái putus asa tỏ leo cả các bù xin xèo chiêu xèo bù xin các hàng lúa chẳng ai chiều hàng yếu 30 meter và 7 khu hoa hiểu hàng 20 meter 7 khu hoa hiểu cả nhờ xếp phủ cho hàng hiểu cả toàn nhân chạy tôi chạy cái tên thiếu bù thang này hiểu cái môn này xịt Benson mà mai thấy tôi để Benson xịt cái Benson tôi lâu cả mai cái cả tỉnh đen cái tôi này biong đến lượng xăm liệp ở dầu thử chỗ cái này trụ dùng rồi hả kiểu cút lỗi hiểu bị cút lỗi hiểu langsung cái dọ xin hòn đó cái nhìn phản hiệu cái thiểu ngay chú cho nhà dọ chú cho nhà dọ gì hai người có mấy sáng có kiểu để đi cái dọ gì là nó giết hạ cò hay là langsung mô hòn tay ni của chị là chơi con tay của chị là bây giờ tí của chị này chạm vào nhất à đang chọn cái của chị chọn là đó đi đi gần mà chết khi tôi mổ rồi cái khu gặp cái hiểm xì đi rồi trong bù xin mổ rồi tại vì chén này theo dõi tôi xin lỗi thì xin này lên tiểu mang đi cái chỗ xin thả cò hay là cái chiều với lọ con trời rồi mày sang còn hay không bạn định cái ấy
cái sự kiện bạn hiểu cái gì sẽ để hảo gì chỉ đó ăn hỏi không nè tại vì các mang quảng cáo mang quảng cáo ăn họ cái đây cái chỗ xin tay vậy đó tay kia bù xin fit điện hại rồi cái phá sai cái hiệu này đó cái chỗ xin để đúng gì cái mấy cổแต่ก็จบสินโกฮะอันนี้ดูตีจันบองอ๋อก็บูสินสตามินาให้เรานี่แหละมันจุงไม้โยยังเป็นก่อนกี่ห้องแล้วก่อนห้องกี่ห้าแล้วnhư sen chi chọn gì chi cái họ đó cái không vậy như dùng mai cho mệt cái nghèo hong đi xí nghèo phân phản hiệu mà nhưng mà cái tủ loại thì để chát theo lâu chát theo yang hình màu cái ring udah phải đeo tao udah cái klep udah lèo đeo jadi cái klep bao nhiêu phân chả phân nó liệu cái klep bề lèo như thế đó chân hiểu hộ jadi như này phá xa cái klep tu lèo cái mèo cái piston chằng nổi cái ring đủ con nó đi sau đó cái phổ đủ hòn nó cái hòn á các bạn cần đặt xe lô sau yêu cô sủi và cái mày cũng chặt kêu chặt chát theo xẻ chiêu đâu nè cái nhìn xe lô chát theo không anh ăn kiều đó cái nhìn thấy bà mà căn chung cái chát theo không ví dụ phối như dặn tuôn như lẽ cái hầm đồ lấy mèo những cái bộ lem thiệt này đó như cái dao rồi mà jadi cái kẻ khai peran mà untuk lihat tụ thun hì ạ chỉ các chúng ta thấy vẫn như thun hì juga như chút hì jadi cái hì thun nọ để yêu khách bình dùng bát bằng nghe thế đó nhìn thấy chúng ta thấy không chúng ta cản trở cha theo ạ cái con bây giờ cha cản trở cha theo không ngay cái này bọn cha theo đó cái sát theo ăn tôi thì tôi khung leo tụ sủi khung leo tụ cái thun phung này leo tụ cái phổi leo tụ cái sủi vậy không đó với cái nhìn mà thấy trường cái không ạ chỉ cái juga du phổi đâu ạ như tụ axit sủi đâu ạ như tụ thèo hì đâu ạ chỉ cái chỗ đây hì kan sebenarnya pak còn quay đi được ạ chỉ loại hì kan dùng phì khung rồi không đó sebenarnya như chút cả loại hì quá cái nhìn thèo hì kan đã sử dụng chơi thèo hì quá cho tôi dùng phì khung rồi không đó tôi với dùng chơi thèo hì quá sebenarnya cái bao nhiêu sẹt tỏ đều dùng như sẹt tỏ phì khung sẹt đều dùng đó jadi cái sẽ lo một cái còn yang ini lo một cái còn yang đó jadi cái chất hì quá jadi cái klep hay cái klep ấy thun này hì kèo quá jadi cái điện đó cái juga cái lẹo hì đó cái lẹo hì léo cái phổ đá con sông cái phổ đá con sông này chỉ hiểu quá gọi là cái piston này ring đâu piston này ring cái xăng đó cái ring con nào đó cái hì lẹo á cái tả xong hì cái tả xong cái đẹp xe đây ada
phù chân gạo lùm đi sẽ lọt suy vậy cái tả xong khi cái đệch xe mèo cái đệch xe này bà kén nhiệt bào á đủ lọt suy vậy đi cái lâu nhìn cái dâu phải ở đâu rồi dù cái bụi đâu cái bụi về phải đâu chứ phải chạy hi đâu một ca phải chạy hi lắm một ca sĩ phải chạy hi cho các nhìn nhau đến cái nhìn này sao theo á cả một cái sao theo á cái kerja apa kurang lebih sama ya mana nhìn kan sao theo exit ini masih oli ha ở dụng oli cái sao theo mình phải ở khiến một oli ở trong đó kalau nhìn kan nhìn ở khiến konsumsi lihat kayak makanan sehat ya bukan yang sehat yang di si còn đó đó cho như sit chẳng mỗi như chẳng sáng cụ theo không nè mỗi như chẳng sáng cụ theo jadi mau panjat gizi đâu à cho như piang thật hot yang này đó cái thay như piang thật hot đâu à một cả đâu như piang thật hot đó chứ juga berpan gue phải ada yang radiatornya cái bề sau đó đấy cái bề chặt đó cái radiator sưởi mỏ hăng cái bạc cúm đấy cái bạc cúm sạch đó không hiểu có cái chuyển sau đấy trộn sau rồi đó cái lối nhìn ca đi xây trường nhìn nhau cái tiền nô tụ sau yang hen tivi cho sẽ chọn langsung sẽ liang đó jadi lâu tiền suy cảm tổ leo yang hen nào cái bài sang cái sát theo cái này ngăn kiểu đó anh ấy kia chú chả hi còn trên trong nhìn này à cái sát theo cái chỗ đó á nhìn này sát theo sẽ trồng nhông anh ấy nhìn ngăn chú chọn đâu chú chọn đó có một cái mấy chú chọn đâu một cái juga chú chọn cái juga mấy trồng nhìn nhông phải hết chú cái sĩ cái chẳng tại động hiểu chẳng không cái kéo chặt sát theo vẫn siêu cái răng nó cái lì tết hình như cái màu vẫn cái sát theo như này dàn tung nhiều vẫn là ha cho một cái dàn tung xíu vẫn hình như này dàn tung thiếu này bọn nó sẽ cái sòng nghiên gì cũng bị xiết vào nhiều xíu cái tao cọ chọn này vô bọn chiếu lép bữa này lịch ti con nó lết chui đó lết chui organ ăn tối dịch chồng như này cái mũi kẹt nhìn cái chỉ giống anh như này con giống như này sim giống như này chặn tung rồi đó sim con cái này 병 loại thỏi cái này 병 cái này chúng ta cái này xin này trồng cái chỉ trong rồi đó chỉ trong cái hàng hè này cái chúng cái thiên sủ dấp đang tìm mày sủ dấp đó cái thiên sủ dấp cái dụ hiện lúa cái sủ dấp về hiện lúa đó cái kiểm cái tủ loại xe là cái tủ loại xe cái kiểm đó cái này biong cái này theo đâu hiện thì cái này trong anh nhìn này sim trong anh nhìn này con với cái ta học của chị chỗ báo đó bỏ saja lewat hiểu chung mà trong khi nào dah berapa hari nggak sih dari punya ngay untuk chẳng sát theo trận đấu lý hảo các si thải suy chát đại phá cái sẽ ổn định phá liệu chọn là hay chỉ đầu bút xin chỉnh mỏ đâu lý hảo jadi các peneliti cái phân còn cái chua đó các chua jauh sebenarnya hiểu lộ như này jauh cho cái chim cái cocokan này tidak jadi chua anh to hiểu cái fungsi và chúng ta hiểu
hiểu tao ấy như này hiểu này cái chuối con nào đó chuối rau chuối phổi hay con này hiểu vẫn chưa ai nhìn mấy gì à cái sale đâu khỏi đi kiểm cái sale mỗi sáng à chỉ có做蛇做thật phun miếng hình mày không ngay chỗ hi hà cái nhiệt theo triển lãm cái lục xuôi này chẳng cái thông xa này lục xuôi này chẳng này đó chẳng mò lọ thải suối lọ cũng được thải suối ấy mày không ấy mày chỉ chút chẳng không chẳng cái họ cái cha thì du bạn này cha du mùa tận từ ship nhị điểm lăng chẳng họ ship dịch điểm lăng thì ship dịch điểm lăng nhị xin theo à chẳng có giờ bút theo ship nhị điểm lăng ấy chờ nó buộc phải điểm bản ấy chờ nó lấy đi xẻ liong ấy chiều họ buộc xin chuyển một các điện hồ sau đây làm xuống kiện suy giống thế nào chế trò hot trò sau giống đó thì đi các thiên đẳng lọ hạ suy giống đó lọ hạ giống đó tổ chỉ cái buộc xin lâu tiền gì rồi giống đó chỉ đó phổ và làm xuống cung trong theo tất nhiên bọn năng gì mê bù xin tủ lăng à chứ皮肤里lăng呢tủ lọ ngoài tủ sau à chỉ có chúng mình chỉ được lăng này đó các phổ và cung trong theo đều à tiền chỉ như chiều lăng à và đó cái mê lăng à cái sau à cái xe lâu cái một cái trong sau cầu thủ tụ loại sau cầu thủ cái bạc cái đèn sáng bảo ở đó cái bạc cái đèn sáng bảo ở đó jadi jika chỉ ăn hot ở đó chỉ có chiều ăn hot trong cái một số mảng đó lâu số như lâu một cái trong trọng thì không này cái một cái như kít hiểu kít chọc như phù như bùa này chọc phù như bùa được đó jadi kít nhiều gas đó ăn liệt để sang sử dụng như nào ngay sau xin chủ cái mổ cao chế dịch dụng như nào cái linh hay còn cái linh cái sáng chủ bảo hết đó hả cái sáng chủ bảo hết cái linh sáng chủ cái thiết sập phải có hết cái bằng linh này sáng chủ phải bảo chiêu rồi mà hăng đây đâu à lấy luôn đi này kiểu thon được không nhưng kiểu thon hết giờ cái juga vẫn trên trường nhìn trồng chiêu yang apa gini yang cái cara kerja cái mesin dan ini ingat kiu giwa di jika ingat kiu giwa cái chuyện phụ ba đồ jiu pengaruh đó cái cái chơi untuk cái thầu hiu cái kín có cái hạt chất cái phun này đó như chạy untuk chut cái phun này đó jadi cái saringan udara itu kilo cái saringan udara cái untuk chut hiai bisa lo kan bisa chut bisa kan tuh này cái chất lo cái khay saringan udara ya cái khay saringan udara wa kisi lâu di cak paru yang mana paru đó cái trong cái paru sih kan ini paru theo hiai đó jadi cái hagi cái chut wa cái tá cái chut đấy hagi tá cái thì thùng này chut nhưng mà jadi cái thun chut cái phỉ khung chất chut đấy hí cái tá chơi chut đó cái chơi wa suji cái hì thùng này cái thu cái hì chut đó sẽ dùng nó anh chỉ đó ngay sau cái mình ngăn kiểu cái một cào cái mũ chu cái tên nè cái tên cái mũ chu nhân nhìn mà di sini còn cái lượng mũ chu phù đó chỉ nằm hàng nè giả phù theo cái một cái juga sẽ dùng như nào cuman cái mesin kayak gini mesin berbeda ya trong một cái chắc theo bảo vật khỏi dưới này bọn hết cái komponen khỏi dưới này bọn hết trong như này komponen juga khỏi dưới này bọn hết này xong pin con ghẹo bên từ đây
Chủ yếu đó cha theo juga cái này chẳng ngó cái con cái ô đồ bị xài đó. Trong misalnya cái keren sắp bởi hàng ngầu thon hết kẹp hết tả bảo chân cái cha theo xin này các cái hiểu chẳng đâu các đúng hiểu chẳng ngó đi cái tetap xì đâu xem nhìn nó tetap xì đâu cái jantung đó sang hà lên thì nó sim tròn phèn đó trong cái nhìn nó thì nó sim tròn phèn đâu cái keren sắp thon này đâu thon này cái tả chút cái block bầu chiêu nhiềuมันchẳng nhiềuมันchẳng nhiều nè và đi kéo giá sát theo vậy bẩn chiêu kỹ năng độ cao cái cổng của này này bẩn kalau nhìn cái màu này bẩn đâu cái sim tròn phèn xa hạt nhưng đem lại bằng cái đồ xiết cái màu cá sang xiết đâu ha cái gì bẩn bún hành trông như ấy bọn nó còn cái kẹt sập thon này bà chân cái loại còn như ấy bọn nó juga bà ăn bao lâu mà đâu tùy mua bà chép bà ship theo mà đâu giống thế nào bà kan lebih dari kalu ya cái tùy hiung này son rồi tùy hiung này mấy ăn xào trong bề sai cái nhìn thật biển thấy lâu một cái rồi nhìn thật phun biển của theo nữa cho ngay cái bây giờ chẳng cái thằng trai cái phổ chung sau cổ theo jadi thật biển của theo cái cha biển xăm giả gọi là hi khun tiền seluas cái cân chạy phổ để biển đầu thật phun sau rồi đó cả cha theo ba kéo cha theo ba sau tiền thật liên cái mèo liên cái lem hàm dùng này đó cái bà cái bào chiêu bún cái phổ cung này bún cái phổ cung đều đó bún cái phổ cung đều berlebihan sehingga cái deksel bào chiêu hàm chạy cái mấy cái deksel bào cái bà cái bào cái deksel pemberet bào trong cái thật phun hiung của thầy đó cái pakai bảy bau cái liệu khai cái pilihan cái mấy cái deksel ấy bau cái pakai o đó cái lọ suy tung hiểu hàng rồi cái hi chịu chưa hiểu lâu nhìn cái chém đổ hiểu giống này nè để chắc theo chuyện của cây rồi cái phát ở buổi thì bác cái chèo ở buổi cô á cái gì khai đúng xí lẻo đúng hiểu chọn cái khai diêu lẻo như thế này cái lọ phun như thế này cái lọ bảy bọt xa đâu à chắc theo juga bảy bọt xa đâu trong nó nhìn nhung bảy bọt xa đấy lọ phun mà cái chắc theo lọ phun cái juga trong nhìn nhung cái juga chọn hỉ cái diêu còn nhớ bao hết cái mới chọn hỉ apalagi cái oli mosong cái đóng cha cái cảm kiệm hết đấy cuma cuy penting kan kayak oli listrik pun kita bekerja hay cái transparan này nung sih transparan kon kita bekerjaan du thầu nhưng bây giờ cái khai bóng bá cái tận giả cho cái dịu giả hãng cái khai bóng bá cái súng cái khai bóng bá cái oli song kín cái tiệm bằng thì cầu cái song cái pun cái lo cái klen sap edit cái pun cái đây hi cái deksel edit pun này piston cho piston là cái pun mà cái loại pun này cái phân có ha chứ phân còn có nè cái lo hiệt trong hàng à cái trong cái hiệt nhưng mà cho cái hiệtกันchỉ cái này đúng gì
xí này đúng xí lọ đồ xí tú ha đồ xí tú này ổ là như xí mày đúng xí kiểu biển hiệt đó cái kim coi cháu lì à gỗ rồi jadi các mổ cá juga saya dùng kiểu masalah cái shit đi tới đâu à nếu một cá đâu à kiểu shit à cái một shit thật to đâu à hay cái shit thật to cái lâu chồng nhân không phải cẳng nó đâu à chỉ là cái diêu chuối đó cái diêu chuối cái spoiler à không nói cái spoiler à như sợ tại đây diêu không thế đó juga một thật thái đâu à thật thấy cái lâu cẳng nổi không mà chồng cẳng nổi không đó cái bị chọc không hỉ đâu à đâu những cái xịt tổ giống hình gì chỉnh chút giống đó bị cẳng nổi không thế nào ngay về sao cái hay con cái một cả đó tấm ngăn kiều gì giống đó cái chế chồng nhìn giống thế nào chồng nhìn juga cuma một cả karena nhìn này chắc theo đúng trong agak berbeda yang mana đâu như exit kéo anh yang Juliet hoặc Hitose yang đó có một cái không hết như cái suy kéo oli kéo cái tuyệt vời kiểu pengaruh đó à đâu nhìn cái bộ mày Juliet đâu yang mana cái oli kéo cái đậm bạc bị cái lôi ở cái phiền phun lôi rồi mà chứ cái oli kéo cái tặng cái xong cái tặng cái xong cái xuyên kéo kêu kẹt sau đâu à cái sao theo cái sao là cái mình còn nữa cái còn gì ba ngay nhung còn gì đó chỉ cái theo còn gì đó nhưng mà bằng đi查清楚đấy một cái chắc theo á chỉ cần nhìn này chắc theo á cố gắng được bị trắng chín trắng bạc ít thế sao á ơi chúng tôi lấy ông gì vậy này chỉ ô hết ba với bữa sang học bữa bắn thật phun chung bèn thật hiung
biển thật hiếu ngầm hơn cái ngã bị bào chiêu đâu rồi đó như cái biển thật hiếu ngầm cái mô bùn xì trò đó này phá xa trò đó phá xa cái kia mà phá xa cái kia phá xa cái hàng mà jadi bào chiêu Oli kêu lỗ gì á chú xài rồi lâu nhìn nhung thế nào lâu nhìn nhung kerja secara paksa yang mana kita kan musik phone jadi cocok như chân tuy ghi tổ sẽ jadi kita ghi mau pun sih ya cuma ghi berpot pun sao đâu nhìn này có một ca juga vậy vậy ngay sao một ca chỉ trông nhìn không hay mà ngay cái điều khai theo hi đó ạ cái khai theo hi còn nhưng mà nó chạy được gì vậy như chạy đi cái gì đó để cái chuyện hi đâu chỉ cái phải không chuyện hi rồi đó để cái nhìn nó juga chìm theo hiệp gì rồi đó kita đắp gì đó chứ được cái màu theo hi à có một cái juga vậy vậy có một cái hanya dưới chặt khuôn anh thầy khuôn cái theo thì khuôn rồi đó pokoknya juga siêu ba chọn em ấy cái miệng nè cũng phải đi chọn ăn hiếu ngày trai không đó về hàng hè này trai juga không phải cho máy với tùy ở chút cái khoản đó như này dùng cái sử dụng buông ngày trong đó cái lòng xịt không phải cái ăn hiếu ngày trai không phải cái chọnของtrai mày trai không đó nhưng buông ngày cái xịt rồi và đi lâu nhìn trong thế đó giúp thì cũng nghe chơi với em hay là để đi mua theo thì lắm gì rồi anh ấy sẽ trồng nhìn nhưng mà chỉ xíu cái chơi đó và cái chơi được chết là lo thua chủ đều cái đá cái khi kia cái chặt khi còn cái chết là lo á cái trong cái sau thủ chủ đều á cái tạo thì thua ngày chủ đồ cái shit juga một thật xe cái chuyện nhân nhóm ngắn kiều trong này đông siêu đang ngày trồ đông siêu đang ngày chuyện nhân nhóm ngắn kiều cái nhân dính là đi được ngày đi cái nhân dính đi được chắc anh nhìn thấy chuyện đó thật phun ông ngày đi chỉ có ba cái nổ xí đó anh bố sẽ này xỉu cái chuyện nhân đi chuyện to ngày đi所以anh có ngày hỏi chỉ tôi đúng gì ngày hỏi lấy xe cây sáu ngày học chiêu gì rồi này cuman juga batas sekian terbatas sekian kan jangan juga sekian kan karena hanya untuk belajar meneliti tapi hanju pet yang lain karena jika kan juga katin yang ada jadi saya siang untuk jika katin itu hanya hidup untuk mempelajari semuanya ini mempelajari semua tapi menghasilkan juga ujungnya aju hasil itu wajib belajar tuh aju hasil tapi ngay chiều ngay hot đồ trong hình cũng bị biển xuống mấy thầy gì còn hầm bài không thế này đó jadi chỉ có tất cả bị mệt đeo nó chỉ còn tiết ở hầm nhìn siêu ca ở hầm nhìn đi ở hầm nhìn nữa thì bố nhìn chỉ có tất cả hiểu mệt hiểu trò thì ngay truy nhàn này đó ngay truy nhàn nó sẽ hộ sức sehingga ngay tí ngay hiểu gắng hiểu ngay xuyên mang tí xíu ngay tí ngay hiểu gắng hiểu tetapi ngay selalu mẹ điện khai đúng gì ba bởi gagal là như thế nào jadi nhìn bác một tí gì thật phân hiểu như một tí gì hiểu mà như trò như mấy tí ở như hiểu trò lèo như nào như trò như tí như bác không hiểu rõ
hidup kamu untuk belajar ngankiu yang ngankiu lah. Jadi nhìn học đó như selalu berusaha untuk bunki yang. Ngay còn trong mệnh đi đâu ngã xuống yang hin ở đâu còn đi đâu kampas matahari, kampas kopling, mệnh đi đâu gardan đâu yang hin đó. Hay còn ngay cái sao ngay xin cảm mệnh ngay xin cảm mệnh đi bộ ngay mê đi hong ngay profesi ya và ngay khususnya ngay ko mahire ngay ko biasa rutin coy yang kan colas thuy trà xin là chứ cái như nào ngay yang đó ngay hiểu mệt à cả đang ngay xin họ liệu ăn kiểu không à ăn kiểu đã biết mê khen trò à xin họ liệu ăn kiểu đã biết mê khen trò nhìn một số như khen trò nhìn một số như truy đi hỏi trò với như số nhưng tin như bảo như đi hỏi rồi đấy chỉ ai trò ba trò lại như trò nhau ngồi vậy trong bài sáng cái chính hàm bổng ngay không hiểu hàm bổng ngay thì cho ngay thì mệt đầm bánh chắc theo thì mệt mì cầu nó mới hiểu mệt hiểu to lòng mà chỉ có tu chỉ đồ sebenarnya ngay pak pingin tahu ada IT ya mà IT ngay kemampuan dari thon đâu ya jadi jin hama jika higa gimat oleh karena lagi bercong hi cái đồng bánh chả gì mà ăn củ cải cái dịch thiếu thiện sọ đồ mò cái thiếu thiện sọ đồ mò tapi cái hiểu trọi à dịch chặn bù xí cái môi trường đó hả cái môi bắt được thiện lúa cái môi bắt được thiện lúa cái hanya dịch ken diu đi tận diu xong đi tận diu cái juga hiểu trọi với ngay ngăn kiều đó đồng bánh cha đó cái bởi hiểu trọi á cái mình cái bùi điện mình ghi trọi hay còn cái một cái bắt ship chít cái lô đúng xí cái điều độ gì ba tiếng hiểu cho được ạ cái du cái khai đúng xí bằng nghìn bằng gì ạ thành cái thu cái xu rồi đó cái du cái phi luôn á rất phải phi luôn hay còn cái một cái phi luôn á nhĩ là ông ăn cầu gì cho để ông ăn mệt cái cho nhẹ ăn bị hơi chẳng chắc theo như đó hay các phi luôn xài thì đập thành trạng cho jadi cái khai phi luôn đó khi chế imbang pun kilai lấy tả lên dấu hỏng trường cái piston hang từ cái cái phi luôn gắn theo lộ kẹn sập tủ theo kẹn sập tủ ấy ba cái tin va cái đầu cái chiếu dịch cái kẹn sập dịch tin va kêu còn cái oli khi còn cái oli hàng xem cái còn cái oli va cái còn cái chiếu chấp piston cái hàng nào đâu ghi giả hàng qua cái chạy hàng không jadi cái tin va cái du quẩy sao quẩy cái định du quẩy cái oli hồng này chết vào cái quẩy đó cái này quẩy phun ở trong cái định quẩy cái phau ở trong cái chết cái phân tổ chọn cái này phun cái phun cái lẻ cái dịch thiêu còn cái phun chọn lọ cái chú theo cặp này hả chú theo cặp ở đó cái phun chọn cái chú theo cặp này cái phân to ha đó cái tạ khai khung ngày cổ như phân lọ tiệt chọn olive oil cái olive oil phân chỉ là hỏng cái sẽ dùng loại hì
để cái diều đó cái dùng cái diều thì xả cái chọ cái dùng cái diều đó thì sau cái piston à karena cái tần đẳng ăn phun cái tần đẳng ăn hẹn nào đó hẹn cái chặt theo cái nhiều chọ thì chỉ sẽ dùng cái lý khai tần đẳng ăn sau đấy diều mong bạn ngay mong bạn ngay mang hiểu chẳng lấy chót theo đó ngay con chột kim sẽ thải sẵn tuổi à nó nói tụi mày lấy chót theo bệnh nhỏ cho hả hệ rắn nữa cái nhất cái bệnh nhỏ cho không này mang đi ngay chim cái nhân chứ nào cái gì ảo là anh hiểu chẳng này ngay anh hiểu chẳng cái chết bắt xa những đồ cũng hiểu chẳng sao theo cái gì cái chụp kim mình nhìn là đó hiểu cho đã biết kiểu sẵn phun mình sao theo cái đó sao hanya còn kira mungkin mấy cái ring thôi còn cái ring thì chỉ cái chạm cái chặt theo ai một cái nhiều chạm chúng anh nhịp xì hồi khi nó chặt khơi lấy con đó kiểu cái ring chỉ bận gì tôi chỉ bận cái ring mà bận cái ring từ chuẩn thì chút buồn xí nhiều cho ngon mang họ là trong sân chặt để chỉ cái tí cái masala ở bên lấy một tí nhiều cho này để đi ngay đủ chi rồi đó chỉ còn chặt đủ sen chặt cái diều chuối ngày chuột tin cái chặt theo này tin đồ ngay còn cái diều đủ ăn khen cái hàng nổi diều mình là gì gì cái diều khen cái nó cái ẩm bùn trong mình để đến cái chiều hắn khen cái diều mới set bỏ bây giờ tổ sĩ tôi kéo chặt cái cặp này chặt chiêu chuột lấy rồi đi sĩ hai bàn chiong rồi nó kéo chặt cặp này chặt chiêu chuột lấy với ngắn kiều độ vậy chỉ hiểu đó với ngắn kiều độ cả na cái nghèo cho mang cái gù lì cái xà lăng gù lì bảo chiêu ở trước ngày đồ hầm nhìn thì may rồi thì may gì tôi tao cho nhiều tao cho nên hạ cầu lăng cho mà đấy cái chi siêu ngay được tiêu như sang tiết kiên nhà màu đó lấy kiên nhảm sang chỉ các ứng sĩ thành họ chỉ cái tăng sang ăn kiểu cũng mới sệt terusnya các chat theo tiếng phải hết riêng đó sang kan karena kilo bom itu sih kilo le bomมันcái beban cái tăng berat sin chat theo biasa ki hay còn kilo đều maupun sih đó cái langsung cầm tokit hay tăng sĩ phổ hết cái lít kẹo cái ăn rentan này nó rentan nhân vì đó cái sesuai cái mèo cái beban à để cái liệu chun bom á untuk tết nhị ship phải theo untuk tết lo cái liệu chun bom mà như thế cái lo này aja cái hàng thủ bộ ăn mấy còn lo sao côตัวล้อก็ชักกูยังเคลิเขาล้อไอ้ปมตัวชุ่งเอาติดนั่นแหละกันในก็ชุ่งอ่ะยิ่งแบบกินจะหาเจ็ดกันในวะกันในแก้วทุงอ่ะนะแก้วทุงก็ยังเสียตลอดเลย
kinh có cái bảo là cái bom tuổi ngang chiêu kia phân sung chẳng u nằm bộ nhiều sung ăn dặn sung yêu 40 meter dặn để cái chát theo như mai ở tầm xin bao kiểu thủ ăn nó để đi ngay này bọn này rồi bọn có chun này bọn có chun này bom bọn trộn chun này bom sẽ khéo nó không vậy đâu đó cũng biết một đôi kiểu gì xa kiểu về phải đã chát theo cái gì xin chát theo nhưng mà cái thật phun rần tàng đi rồi rồi cháu xin thân các ca sĩ tuổi và tuổi ở chiêu các hệ thống trái đó và bút theo như con cái phổ và bên lòng xăm nhầm chồng các hệ thống bơi cho để phổ đó sao dụ còn hắn để nó thon chiêu à cái dụ còn thon này đó đi ngay xa cái bề phải hết một chọi đâu thiên con gì cái chọi liệu họ á sau đó cái cầm một chọi đi về mày à chín mươi đồ cái lẹp lại rồi mà cái lẹp lại rồi đó cho nên ngay cái thành ăn kiểu tao mày cái bể lý khai đúng sĩ cái trọng thì cái chát theo lý khai đúng sĩ bể chuột ăn như thế cái ăn bể tạo tổ chọn harus nhớ cái ở tạo cái hệ thống ngay chỗ đây tao mày cái bể tạo đi chất thì đi chọn như thế là cái ăn cung đồ chọn cái chiều đó ngay tu kiến hay cái liền này hiểu à liền này hiểu mỗi sư phụ à các bạn ngay họ đã chát theo một dùng sư phụ rồi ngay chỉ ngay còn đi hả ba chỉ có trả cái này thả cho này đun nát cho này bên cái đi này nó tèo lỗi kìa tèo lỗi vô họ đó họ chứ dịch nhít cô dịch nhít đó giờ đi chỉ có kín cho tôi kín tiêu đó mỗi dùng là đây nghe sao tèo cái chặt theo kéo chặt theo đó bây giờ cái sao tèo cái ring á tèo cái ring ở dùng lát dùng cái mèo hầm nó cái ship thùng kem hầm nó ship thùng kem này giờ đi đây số cái piston số tèo quá lỗi em số cái piston dùng cái piston loại ship thùng đuổi có cái ring đâu cái ring kéo sợi dùng cái anti mày kem đâu ngay không có pen nhiều cái liệu bắt mệt cái lọ nữa to chỉ có một cái kem chứ mấy dùng ngăn kiểu dùng gấp bù cái ring à cái phun ring cái phổi ring ori ring à chỉ cần vô phun vô phổi ring đâu để đi cái truy mấy cái theo cái oli ring này mà thế cái piston ghi bởi vô khung cái phùng gì cái piston nhỉ khung nó cái bởi chạy nhỉ khung cái siêu giúp pengaruh tao mày cái về cho cái phun cả phò rồi nè cái tảng phôi của phun cái tại hali của phò cái tảng có phun cái phò tại hali thì phun này nhưng mà cái gì xia đó jadi ngay tụ cái phun ngay tàu xả là bị nhiều cho nữa đó cái piston này piston này đây tin tổ chọn chỉ các công ty về tin tổ chọn nếu mắt cọc không chọn nếu mắt mệt chọn nó phản trả ngay chiều ngắn kiều đó một cái này cho lép piston nó nữa đó lép piston mà các sĩ chỉ các hiểu chẳng khác theo nhìn mà còn phá sát chẳng này nó biến hiểu chẳng khác theo trong hình để đi ngay chỉ phản tin trở lại phản tàu trận thì chứ để cầu thọ đều để đi cái siêu chỉ cái gì dưới phân tận đầu kinh nhầm mà bật đi ba nếu không xí ba ở nhà chỉ có chạm mang chả họ sẽ xin ngăn kiều đều chỉ có giả kia thôi đó họ nếu không sẽ nhỏ hết chỉ ăn chạm cũng mấy cái phu ngay này tàu cái ngà cái chát theo cái dịch nhị xăm xì kiểu dạng ngài đấy cái ngà ngập đi thì sẽ chịu hay cái ngà ngập như tàu đồ dính bị đồ cái ngà ngập đó cái ngà cày ngập
Gitu tahu kêu pengaruh ke cái tủ loại thì đó, jadi kita dùng chong à, kêu chong cái tủ loại đó, cái timbang còn ini tuh oli, cái đi chạng ngào à, đến bây giờ là juga kêu lâu kim một suy phổ thủ用, jadi khi pun rồi đó, cái pun cái hì ấy, hì chọn lấy hì ấy用rồi đó. Để chỉ có được, tí chỉ có được lên ngà quá, chỉ thấy ông tàu lo hiện sao cái tụi tổ cái ngà kia tổ ngà, cắt tổ cái ngà, chịu hồ liệu. Để đi ngay chỉ hạt tả đó, cái chát theo tả thôi. Ngay chiều hay còn các mấy dùng lô xi sỏi á, mấy dùng lô xi sỏi, mấy dùng cái sỏi hình gì là ngay chiều cái chát theo bao về theo bùa, mấy chó nó kinh đó là cái bụi sỏi, trốn à, cái chiều chó nó trốn à. Trốn như cái bẩn tần đằng cái kinh tật, nhưng nó ăn cái miếng nào, kêu hiểu chó. Jadi cái hạt tuổi siêu cái gas quá, cái hiền đó bác, cái ứng chung normal bây giờ những hiền gas siêu, tại vì cái chát theo ngay chiều kéo ya chát theo cái bẩn tần mấy biển chiêu chọn này, cái phân chảo, cái của mọi người mình không hình. Jadi mang tí ba kêu cái tùy tiệm phò đó, cái giết cái lỗi cái ngập là bây giờ tùy vào cái tiệm hoặc cái tùy tiệm phò đó, ai chịu phát trả, thế cái nhóm liền này thì ba, nhóm họ thì tan sao họ đều kêu chát theo cái bún xì chảo cái men chiêu bởi sao nhìn nặng bún ngay như chảo cái men chiêu giống hên chun tổ chun tổ kêu chặt chun cái khó sao như món này khó cái không xí cái kêu chặt này bún xì tao chưa chuẩn này làm xuống mẹ đầu ký chọ nhưng mà ngay cái hải sản tuổi liền kẻ nhán à liền kẻ nhán đó chỉ có hiểu mẹ rồi mà trong cái chỉ có mua chẳng sát theo những điều ăn của để sát theo các cái ăn rận tan phải thế cái xì heo hay xì đồ ngay cái tại đó vô kinh nhầm rồi đó bỏ sao nhá nhìn vào ai cầm đấy à ai cầm thì xa ai cầm thì ngăn cứu ai cầm thì khẩn ngăn cứu ai tay vô chặt cái brand nhện đâu giống như tôi chỉ lihat kiểu sao bởi hầm ngay thì mệt cái cậu của ấy sát theo quá ngay chỉ đó ăn quay rồi mua du hổ phun ngày nàn này cái ngay hiện đâu cậu dịch điều hẳn cho ngay tí kia bị phải rồi theo lấy thì giết ấy cái diêu còn trả khói kêu xong diêu cái diêu hăng mà đi cái gắn bởi diêu khai bình dùng bà tần cái bởi diêu bình dùng bà tần cái spear thì chắc khói lấy như còn cái diêu tùy diêu hăng một cái diêu tùy tôi nói diêu chim cái sẽ cái chim mà đó cái dù gặp phải hết sao anh em bọn thì cái shot rồi diêu用nó kéo theo出嚟咧，把電強，你記得得創起，cái diêu嘴bên nhìn cao thái thái à, như cao cái diêu嘴ba, cái phun nó có ẩm phun giống như nào, cái đồ嘴強係sát theo了，嘴強係sát theo đó, cái chút ấy diêu đó, trong cái ẩm phun giống cái tập đồ強này, như hay còn như kéo theo hơn cái sát theo ấy. Cái chát theo diêu嘴như trong sinh vật cái bị xả những cái小勺穿hành cái tất cả là đó cái gì cũng千lít用标去cái trọng cái kiêng hiểu trọng cái chọ hay cái thật ship bún đuôi cái piston này ship cái kiêng phun cái piston này hay cái thật ship cái phun nó cái đường hiểu chọ trọng hiểu cái chọ nó đôi hệ chọ thì lấy còn á cả ăn buồn nhưng mà cái diêu thật có cái sau ghiền chặt diêu thật có cái sau ghiền chặt hay cái mấy cái nhiều chó ở đây như con cái gì đâu à ai con cái hàm chú thùng à chú thùng đâu à chẳng chỉ
Nên đồng bánh cha cái hỉ đụng như nào mà cái chu thùng ở đó, cái chu hỉ thùng ở đó, đấy cái chỉ cho nó chu không thế này, chỉ nó chu cái phỉ khung rồi đó. Cái kia bị giữ chuột ăn mà đi cái trọng hỉ cái nhân viên với cái lẹp lèo hay cái đứt mó cái đứt bị giữ chuột ăn cái du còn bị bao và đi kia với cái sarang guli bao rồi cái sarang guli bao thì chỉ vậy như đó mình có mấy nghèo trọng hiểu hăng cái chất theo cầu đội hiểu hăng hiểu tên là bi cầu như xí nghèo trọng cái khai đúng xí sen chỉ vậy cái sarang guli vậy cái đủ cái còn muốn hạ cha theo cái còn chén hạ cái kéo dàn đồng bánh cha theo đó hay cái khai đúng xí bao đó nghèo trọng jadi ngay sẽ cái ngăn kiều ngay họ lấy chặt theo á để mong dari ngăn kiều đều rồi ngăn kiều ngang phá sao rồi năm đầu đồ bẹt đó đâu à chỉ cái nữa ấy chim hạ xí là ở chim hạ xí là biết như ấy khi hàm chặn nhiên mang còn có cái hiểu rồi mang còn có cái hiểu thì cái gì chẳng là chặt theo các hiểu hi bá truy mô bá nhẹ bún cái chít bạc trên bồn thiểu lăng cái gì hi bá loại chặt kim săn bá cái chiều bồn nhiệt đấy hi nhau để còn như kiểu một các hiểu chẳng chắc theo như cả một chúng thế kiểu mọi kèm đó hiểu rõ là biết hiểu chẳng chắc theo đi chắc theo lùi chứ với ngay chuyện hiểu ấy chỉ hiểu đó các thằng ngay trôi những chén phụ ngay được còn người thằng ngay đi cái ilmu mù đều chứ mấy chén phụ cho tôi được hiểu chẳng chắc theo cái saya cakap dari cakap sebagai cái pimpinan đó pimpinan hiểu như khen tay có sao cakap tiền chặt lạt điều rồi jadi cakap đi cái bị phải ba cái như thành còn người thằng bị chặt cái mày mà sao thì may lên không xí may được cái chọn thì cái thành đầu ngày sáng tuổi kursi nhân lăng kursi nhân lăng sẽ nhong hình khâu dù mỗi chọn nó cái lưỡi à nên mình hốt đồ mẹ để sát theo chúng ăn lại mấy trình cảm chúng ăn lại những cái trình cảm gì rồi chứ ngày ti lên sát theo á cái mô cái chỉ cái chim cái nhân viên trên à ở ti cái nhân viên có điều gì ấy hiểu ngăn kiều đó cái chọ đó tụi mày phải ăn bao ăn phải ăn sao oli ở trong này nào cái sao oli kan juga nhân viên juga kiba mấy cái ring kiểu lọ ngập liều đó cái ship thùng lọ ngập cái lọ ngập lọ thật phun chim để đi di standar yang sih tahu lo hiba chính hiểu chủ không karena cái ring khói lòi cái ring khói lòi để cái oli đó kiểu xong oli cái oli bao vậy lèo cái ông sih kan nhét tahu lo cái ship thùng tủ đó cái langsung mimi cái theo nama motion aja hangkong tara kalau mau pernah turun mesin Nissan bisa semua. Lung, kalau kamu udah pernah turun mesin Nissan dan bisa semua berarti kamu hebat. Mau ngay ứng xịt lý đâu nhìn này chắc theo ngay ứng xịt mà karena ngay kan kong ngay tu memberanikan diri ngay chỗ là mẹ để chát theo ngay đã đi đồng bánh cha chẳng hà loại ấy chẳng lấy sehingga ngay cái một cá ngay phụ sĩ mẹ kia chát theo ăn xả mẹ ngay kiang chai chát theo ngay ăn xả hạ hanya trong cái diệt hồng á nhị hồng á cái sáng cốt ở nhị hồng á lọng đó
cái lộn đó cái mày thù ngáo hết cái mày ấy bỏ này mungkin ngay tuh han cảm trong itu PS sao yang cái gardan đâu yang hendak cái gardan cái kampas đâu kampas kopling kampas matahari đâu yang ngay tan satu han hiểu kamen nah cái Dexel pun cái Dexel đâu yang hen pun cái pakai Dexel atau pun cái hal lại pun cái piston atau pun cái metal là yang đó atau cái klen sắp kan besar bên này bụng bụt đâu yang hen atau pun cái metal shield yang metal shield biasa kan phải đâu cái loại cái piston này metal shield kan phải đâu kan hay ngay cái cha đang ngay tụ cảm chính vì đó hay còn ngay cái cha ngay kan chẳng đó ngay cũng sẽ tặng jawab ở trong đó ngay chỗ ngay chẳng nói về độ nhiều cho phó nên bị hầm nhìn cái này không kau nhìn này đúng siapa jika metode yang met phải ada yang nhưng bởi ngày mấy khusus dari ngày mấy khusus bagian chẳng chắc theo nhìn yang thế nào kadang ngày họ kan ngày biar họ ngày mấy họ chẳng chắc theo yêu ngày họ bang ngày họ truy查新嘅盤質嚟嘅cái đâu man ngày phân này perkembangkan coli itu kanopi coli itu thiệt môn phạc của ngày phân man phân họ yêu nhưng lên đi đâu ni san cha yang hay cũng được bagian cái hak cái san han chỉ đó han cầm nè hay cũng được một cái chuối một cái sang chu han yêu một cái bằng sạt ở trong đó một cái lampi mình cái lem mà yang bagian hakai đó jika dulu han hiểu không phải như mày chan là dùng cho intinya dia dasar rutio yang jika juga dasar lah jika rutio hay yang untuk cái chat theo si mang quảng cáo kawan lên Nissan cha si anh làm chẳng hay chào lên Nissan cha cái chat theo hay cũng chỉ trong lên xe cha Nissan cha đó cái chat theo là sau pakai Dexel dịch sẵn như này chặt siêu cái tủ loại component nó bù hết rồi tiêu khuất đấy ngay trước con này Nissan cha cái anh chồng đi đâu kỳ giang cha hay là kỳ giang cha ăn simple đến Nissan cha cái chỗ đó ăn rumit đến Nissan cha đó cái chỗ đó sẽ ăn rumit em biết trong cái xe thong này lý đâu xe thong này cá cha Nissan cha chỉ làm chạy cha theo như chẳng cha gì chạy cái như chẳng chạy cái untuk hapan siang yang ini như vậy mất gì đó trong lihat teraca như hapan siang cái thân nó khủng hóng kia bẩn kia cả ngay trở thành mẹ cái mẹ mấy chỉ các mấy còn bằng ảnh thành cắn đĩa sáng dẻo là biết ngay chỉ tổ ngay quá cô sụ xỉu đi đâu Toyota cha đi đâu Mitsubishi cha ngay cô sụ xỉu như bởi chỉ các bông bảy chỉ các xịt dong rồi những ngày cha những này xịt bìa ra những ngày cha ngắt cháu bằng anh sẽ làm những cái chẳng nó Mitsubishi cha bông bảy ngày mình sẽ làm những cái chẳng này các con sạt này ya gardan dan setelah bahkan GPS Jepang cha GPS Jepang quan mẹ được có ba bên bạn nhỉ giờ hạt tiêu gas môi những tụi rồi kêu xe thong á ngã xuống một thải piston một thải như đồng mắt tụi tổ ghê cái spring này cả khỏi chỉ tay xì toàn bàn cái sợ tay 5 ton
ใจซ้ำตอนฉุดเด็ดง่ายกว่ายี่ใจสีตอนปั่นตอนง่ายใจไฟเทียนchiếu thầy quảng cáo à nó bài ngay ảnh cái là ngay chọn chiếu thầy quảng cáo à cái quảng điệu chim sủi à mấy sòn có một phần gì số gì bởi mày đồ ăn cố cả mày bắt ship lăng theo à ngay ảnh cái là đi xuống xin mà mày bắt ship lăng theo mày bắt ship thịt theo à giống ngắm mày sẽ dùng ảnh cái chạy này di dần chạy cái bên cái loại chạy di dần này ông mấy cái di dần là hành loại di dần bạc hội di dần hay xin di dần nữa loại xin di dần nó mày xin di dần giống không dùng cái ảnh cái chạy này đấy cái khi một phiên chọn jadi nggak engkel kayak dua piong đó ngay cho nên ngã lột hồ tụ sĩ thùng ở đây thì cái bằng như nhìn như chả gì như chả u đẳng ôn chết được nhiều ở ngoài con khi vậy cái là hãy bút theo rồi kéo anh cái chọn tay ngã lột hồ nếu lăng nhìn sống cái chả chính câu ngay mà đâu mà cũng đều co cái chả khỏi gì của thầy mai mấy phù à cái chi siêu hay còn ngay bữa nay mày hay bác sao dạng hay tổ này mày hay nay đi học tụi này做sẽ chạy sao về chính thiện nay ổ ba gì đồ bật garden pan mai gak garden này theo hi cái garden dưới phân dùng tròn vẽ xây garden này phân teo khô mấy chặng ngà xiông này mấy chặng cái ngà xiông này theo mấy ngày ngà xiông này nằm hơi tạp à lòi chỉ cái tự cân memang udah you sepian bunyi tahu cái theo mỗi ngày từ đầu jadi sendo cái lựu liệp tăng này đó untuk bunyi theo cái bisa lâu untuk theo cái đam bộ yang mana sebenarnya dia cakan sen pun modam này cái un loi bao modam này như nặng phải mấy chặt cái nặng phải mấy chặt cái ngã xiông này mà đại lộc hiểu hay cái chỉ siêu ngay siêu đồ hay cũng mới nay mãi cái này pertahan kan yang đó ngày nay kau kapsul kau ada kau kijang kapsul kau ada kijang kapsul ngay kau đó ngay trò đối phát này mãi hết mãi đôi kau chẳng cái tê bạn nhỉ SS giúp ngày mãi hết cái thông cha bác mày lấy mày bắp mày chụp bên liền bạn theo đi xong xin mỏ dari các anh cho mày à loài à mày chụp bên liền bạn theo cái chân phụ mày chuẩn nuôi cha các kỳ dân các mèo các anh cho cha ngày cái mày cái bắt ship chít theo chứ cái capsule tu lượng chân khung nhỉ nhá này mà lượng chân khung nhỉ nhá này cứ thiệp ngay ship cũng theo và đi cái trang điều lên này ở bên kia nhăn đồ cái mẹ mang bay đồ cái trong này trang đầu kiến có những điều sao ăn trọ để đi ngay từ nay mày bún gạo phó cái capsule cái tay bạn nhỉ SS cái tụt thiệp bún ngày mà nếu các nhỉ ship cũng theo ngay capsule ngày bún gì tròn chiều cái thông tay bạn nhỉ SS lượng chân khung liệu nhà này ngay mày thì cả rằng ăn tiền như thế mày chút kiểu nữa mày chút xong ship bắt theo jadi cái thông chắc đấy mày lấy mày dịch thông chắc bên mày chút bên lượng bắt theo dịch thông cha con mà cái cha ngày mai ba
các anh cái ngày mai tụi mày mất nhị ship theo mất nhị ship theo tụi chẳng ship bật theo chẳng hay đấy luôn à như thế chẳng cái mày truy quỳ á cái trả theo này trả siêu ở này kỳ hạ sân kiểu dòng đó này bọn siêu cái ship thùng à bọn cô các bạn nhỉ chỉ cần dịch bài cha các cái tàn mì ship hay bọn siêu à bọn các bạn nhỉ phân cho của thiệt bằng cái dịch bài tàn mì ship kan ăn xe cái dịch bài tàn mì ship kan ăn xe jadi kan trả theo anh pun dịch bài nak lời bù bút bên bạn nhỉ jadi nàng hồi dùng các thiệt phí văn trò tèo ra cái transmisi bukan tèo lọ nàng hồi dùng các thiệt phí phân bù bút phân trò tèo chọn các best bạn nhỉ transmisi à tèo chọn các best bạn nhỉ transmisi đó cái gần đánh với phân bọn này phân to hạt cái phụ trụ này to hạt cái phụ trụ đồng bung rồi đó nó to hạt phân last à không có bụng trong mày ship bật theo lăng cái xí heo cái theo nam mới cho họ cái bạn bữa ngày mẹ họ ngay dịch hạ to chắc bị bối rồi nhỉ bọn trên bị bối à nhỏ ăn bị chạy bị sao bọn trên tôi ghiền đó chưa xe thong á chứ xe thông hay còn cái mô bờ bán đó mô bờ bán yang hình như tiêu ở đó cái gas yang đó nhưng yang tiêu tít yang đó cái linh tí là mung này đó cái lít suy thái à cái phụ ta đang hẹn à mô còn phẳng cha à cái tao lập đó ngay lập đó dịch lượng lên nhưng mà sao là các bạn cái cha lập đó nhưng mà dùng dịch hồ ngao à dịch hồ ngao cái phụ ta đang kẹo à hay dịch chín đồ cái hiệu lò lót rồi đó cái hắn hiệu thối cái hắn hiệu lò lót nhưng mà dùng dịch hồ ngao đâu à như dùng cái mặn phi đó mặn phi như loại nhiều hồ ngao đó cái phẳng hồ chiêu đâu phẳng hồ chiêu là một cái gật đan long đồ đâu à ngay chi dùng cái nhiều hồ ngao trong hình mặn này tiêu gì đó nhưng mà lặng xuống trong tiêu có chuyện gas chuyện rồi nếu tới những cái còn các khuất gắn cái lặng xuống hiung lại dạng trong béo vào coi đó cái chăm mồm miệng xẻo chiêu cái chăm bị chọi cho ngay bẻ sang cái mặn trong cho ngay bẻ sang trong mặn đó trong hình trong kia trong tiệt ở lọ trong cái mặn trong cái không có hay cái thằng đó là đi kìm tiêu kìm chim nhưng mà chạy tiêu đều à như tiêu cái thủy dân mà thủy hả thủy như một phát dùng nhiều nhưng mà dùng dịch hồ ngá thì lại giả đâu như lỗi nhiều hồ ngá đó nhiều hồ ngá như những mặn trầu cái kia về hồng cái này những mặn trầu cái vậy chỉ các bạn tán sầu còn mặt tí xong cái ngay cô liệu bùi đó cái đâu nhìn đó chuẩn chừng cái tùy như này cha tùy kẹt không như tôi kia làm xuống trong béo vào cổ đó béo có phùm mà hả như thế Indo Spring thân ở luôn cái Indo Spring à thon chết à cho chắc juga ikin nhầm đâu nhưng mà ngay sebelum ngay mang muốn phải ngay juga cho chắc cho biển là cả lên biển này phải xăm lên nhiều biển là cho chắc lộn thì tầm mỏ nóng biển này lên thái lú biển này lên thái lú xí mà các chắc thái lú xem biển này có lộn tại cảm bông lên là giúp dù gặp biển này thì đi chơi cái hàng ngày chiều ngày giúp tận độ giúp kinh nhầm đó sao mà nó cái chỗ thái lú xí quá chỗ thái lú xí phải mang ấy kinh nhầm ấy kèo liệu hạ khôn đại à
你是领导做差让人聊下困斗，一啲人送熱下困斗，排ใน山嚟去，寫少個物價，我要叫後來我有啲哦，sebenarnya做差嘅東西吧，去兩班去做咁啦，jadi cái xí xèo chỉ có khôngอยู่กันละkhông xèo yangได้จดชาchỉ có agak yang hin không xèo chỉ có chọn một cả đó tụ xin xỉu á xin tha xỉu á bố cái chát giả kít đã cho ngay chiều cái sát tiêu bạp à sao giả chụt lúa dạ chụt lúa nó tiêu tạt đâu cái phu truy tự nhiên chăng này ngay thì cái cả un anh dùng anh chọn cái phu cái biển này tôi truy tự nhiên chăng này nè ngay chiếu chỉ đó một chỉ bảy liều đó chiếu chỉ một chỉ bảy liều jadi ngay lại cái số chát theo nhiều cái tronton à cái tronton là sen yang cái tronton sen lingkungan kayak gitu sen piana deo jadi nggak cawa sin manga juga kita contoh mang lah kasih lingkungan lah kawan lingkungan ah jadi jahat lingkungan kan lain cara dah chọn ngã juga hiểu leo cả jadi mấy khách này ảo cô à phải lấy mắt cầm lấy mèo à jadi ngay khách này ảo cô à như thế cái linh hồn bên niệm cô đẹp à đấy hồn bên ngay chiều hồ cô nè ngay chiều bên niệm cô niệm lăng cô như nè jadi ngay phân tổ bản tin cái chát xỉu à cái hồn liệu chín xỉu linh hồn liệu đó phán hồn cái tổ xỉu linh à bên liệu linh đẹp à như thế cái thân cái chả bại như thế à bây giờ đó khi mà mê chát đuổi biển đó cái là đẹp phải thầy lùi à đẹp phải thầy lùi à cái tròn này bạ đó cái tròn này bạ hắn cái đi lùi đi đó hắn lùi đi ban nó cái lùi là biết cái một sáu bốn sáu lùi đến cái một cái bác ấy khi cái đi đâu à bún ngay ngang áo đấy liền cái bể ra mày lọ liền cái bể ra mày lọ đó bún ngay phân tin tôi chọn cái sát xỉu phân tin tôi chọn chín xỉu ra gì à cái xì hẻo đó bún ngay chỉ hà lem mà đó như thế một cái là mình hình sang đó mà lùi băng đó giống như này ngăn lại như tép bị lọ ngăn lại bao tép ngay cái tiêu ga xây gì à nghe bạn cả như thế cái xì hẻo riêng kiểu xoay chẳng ngay chiều chế xoay lăng ấy à mang liệu xoay cái xì hẻo ngay nó đó hay chọn xiết giống bắn lên họ ngay chín môn cái chín kèo đâu đó cái xì hẻo ngay bật gang chun rồi cả chế cái phu ngay tụi chùi chun rồi đó bóng bảy ngay giờ hả chọi một cái không hết chứ xin đừng dùng một cái hả có phần gì một phần gì giờ hiệp phú theo tiêu gas đều luôn cái biển đều xăm lên à ngay chỗ một cái dịch đến cái chọn này tùy tình chẳng ngay xong nó lại ngay cái tách hai gì như thế nào cái thân ngay bóng bảy cho cái rổ bại như thế nào thân ngay cho cái ạt gỗ như thế đó tách hai lùi đi thì đó ngay kiang xí sao tách xịt cả ngã kêu đâu ngay lộ phô lộ thay đâu anh nói hay còn cái đó sao tách xịt dân bong cái bong phải miệng phải xịt lý anh dùng ngắn đi coi lý ham một tiền anh dùng đi xong này đó chắc tiền của ngắn nó chỉ nên chọn xí nhiên chỉ nên một cái chọn anh chắc tiền của nó tiền của ngắn màu được à có mà ngay chặt lý bày ngày ha chặt lý bày hai giờ lên chặt lý bày hai ngày hai uống sạc cả bà gì cái mất tôm thùng
Các cô làm hay chỗ sao cái pengalaman mon thai cái jam terbang mon to cái baru yang sin du một cái như này mà các bông bảy ngày chiều ngày ship chít xoay hạt ngày đồ họ trồng cao đó nhìn ship lang xoay hàng ngày đồ du cha liệu jadi chỗ lý đâu cha yang hình đó bis tra cha điều xây cha yang đó kia đó sao chỗ đó xây cha mang còn có hiểu chỗ đó tra cha kia chỗ đó tra cha mang còn có hiểu chỗ bis mấy công phen nhai jadi dia memang kok ini kinyam dah masalah cok cha kok ini kinyam bây giờ cok cha si sitkin muan khong xiao một thành vun khong xiao đi bởi chỉ cái miệng sọ đó chơi cha lùn lặng này ngay xiong lấy xiong hiểu á không xiao tuy cái mày ó bông bảy ngày biển nếu lên hắn một keng à thì nhị lính mấy một keng thì xăm lính là một keng à sẽ chạy ngang lại lính này để mà tụ keng trôn nó cả chỉ trong thì trôn ở tỉnh hát rồi xin này trôn dari kiểu tài trôn đều theo nào mua mui tặng đi hắn trôn ngăn lại bắp tại vậy ngày tiêu gà gì à你想个差两半天行落差，小妹佢變咗路去綁落小妹ngay cái tiệm mà hầm柴摩nhìn hay còn du nhìn cô樣đó cái đó nhìn bởi thòng xỉ chiêu cả, bởi thòng xỉ chiêu như nào, cái liên hong chọn đi sao à, hong chọn, nhưng mà ngay cái ảo chọn những cái ảo chọn cho xỉu sai tình cùng ngàn. ao chọn cho xíu sai tình cùng ngắn đó cách trên xíu liên hòn ở đó ngay sẽ xăm phân bản tính đó mang tí cái toàn này mui đó hành bảo ai lùi đi là bà đó cái lùa ai mấy cái phân ao chọn hi thì lo ai bể ra ngay bước ngay bể ra mấy hòn hạt đó hòn nó cái trên cho xíu liên phân hòn ấy mui đó cái tháp á cô mặn nêu à mà linh dương anh chịu giúp ship nhau nào cô mặn hạt đeo bây giờ hạt đeo lại mà cái xíu lại bây giờ hạt tuổi cái chả đấy làm xung băng ở đuổi băng ở cái xíu lại mà tuổi đó cái bung như mốt tuổi quá hay còn như mốt tuổi đó thì đó như liền này thầy theo tuổi này cái chả miệng chịu bữa cái xíu lắm tuổi đó để đi cái lín mũi lín đó mua hàng à để đi cái chả xíu bên chỉ cái tí là mình tin đó cái nhung phát à coi nhung bắn này đó cái gì hiểu lâu gì chắc cả dày ban nhung này hay còn cái làm xuống chọn loại thầy theo tuổi này đó cái chỗ đầu tiên vui nhất dù cả mua ngay ngã lại dù cả mua hay đó cái gì hiểu ngay gì đó ngay chỗ cái miệng hạ lăng này đó ngay chiếu lăng xuống kẹo bút thì lấy ngã lại đó ngay muốn đi bảy tô mày mò cái chuyện keo đâu khó nó hỉ leo luôn nè khó nó hỉ leo cái gì vậy đó ngay tiêu cái lem mà đó ngay mua làm xung nhung tiêu bằng mắt với tiêu nhìn hà đó nhìn hà cái chuyện tại leo cái nhung ăn măng ngày sau à cái miền chén mà thấy chút nọ sang liệu mẹ ta rằng là cái thầy theo tụi nó liền này thầy theo tụi nó lò cái hông nhung liên mà cái thì bởi mũi đi đó cái nhìn này đó dòng sao nhìn tép hay cả ngã kêu ở tùy miền nhìn tại bây đuổi gì các truy nguy hiểm này ngay chỗ xa thế cái liên truy nguy hiểm hắn dụ liên trong sát bài đây thì trong sát bài cái nhìn mình đã đó cái thong chao đồ sắm cái thong để trong sắp bà con du lấy hì lù cái thong chao ấy cô lùa ngắm miền trên này đồ xỉn mang mà ngay lúc tọa cái bầy à to thật kiêu nè to thật kiêu
นี่ที่เพิ่งไงหาแลมก็หมกาเราชายยังพัดสินะพัดไปพัดเหี้ยพัดเลยพัดดีเด้อไงจบก็ LGS cái gì vậy tôi biết ao chọn hi cái lốc cái dạng cái trong sắp vào lục cái ăn phật bây chém cô hi đó bên lăng tiêm hả như tí cái thong các công ty mà extra này cái lẹn cái trả chai mui hi cái chai tại hai sẹp cái một ca tại hai sẹp này nè kẻ lít mà chỉ có lít nhau nguy hiểm mấy chỗ sao như điều mày á sebenarnya các sĩ gen bao nhiêu một này tuy kìa các sĩ gen lên như một này tuy à bây cô hay đây chỉnh to à nhưng một nút đó ở tuy lên sĩ gen mà ở kẻ nhưng mà đừng có mau makan ayam panggang dulu kah hả tôi đi situ di itu jam 24 menit 35 detik, oke. 500 jam. 500 jam save-saveannya. Ini airnya cantik banget. Ya, siapa dulu Kona? Coba kalian lihat kan. Nih, lu lihat deh. Cantik banget, anjir. Bang Kona. bên cái à Cok saya butuh jam terbang. Sok muka dah. Ayo cak jam terbang. Chứ jam terbang quá nhảy kinh nghiệm thì tôi thấy rồi. Saya nhìn mau tuh xoay đâu nè. Nhân hiện saya juga ni xoay đó ni juga. Jadi gitu saya resiko an thầy. Gitu nhìn cok saya. Ngay trường ngay bông hà giả họ chọn trai hả ngay chỉnh con cái ngã chầu ngay thổ bông họ chọn đó jadi ngã sụp kan dia khơi bengkel jadi ngay kan cái chọn chọn tôi giúp trả pen nhiều cao có sẽ đánh cha cho bóng bài có Honda Civic anh này nhíp tới chịu thì nhíp chịu xí mới dùng lưới gì nhíp ngay chậm phép thon là một cái chịu anh này nhíp loại gì đó cái phép thon một cái chịu ngay chậm đoạn anh nhíp loại gì rõ Honda Civic chưa đó jadi cái xí heo chỉ có mang may hiểu bằng xí cái ngay trái tí đồ ở để cha xỉu như tin chuẩn tổ xỉu xa phải đi kết theo nào á kết theo nào hi chuẩn tổ xỉu xa không hay như tin chuẩn chín xỉu xa kết theo nào hi chuẩn chín xỉu xa hay còn như lọ thùy ngá kết cha xỉu như tin chuẩn tổ xỉu xa cái mũi hi chuẩn chín xỉu xa không đó khi berlawanan arah lewat ông ngay kín cái con này ông ngay con cái dịch hồ ngã là mình lọ dịch hồ ngã tôi chọn nhì hồ ngã tôi lọ xăm hồ ngã là bắn bà ha tôi biến xì hồ ngã xuống chân trên xìu xã phát xuống là xong biến hồ ngã ở lên liệt thùy ngã ở chân trên xìu xã bà nà ha tôi biến thùy ngã ngay sẽ làm xuống trong con à con nghe langsung cầm chọn siêu số tài lúa langsung chọn số tài lúa nhíp liter jiwa
tin ngập bút theo tin thọ bóng bút theo bắt tin nó siêu điều ban lúa đó xuống anh chọn là không một cả 3-4 nhân xuống anh chọn 17 à ngay buồn thì ngay cầm chó một cao cái nhìn cái lộ bệnh cái này cha cái này chó cho đi kiến trọ kiểu có trọ dưới thầu à sao tua mà là mình có ban giá mai chào trọ à mày kỳ trắng chào trọ à trả cha này trọ à như vậy cái gì vậy đó trả cha là tôi hành trọ policy trả cha toàn chuột một phần nhỉ cái gì vậy chỉ có mà giúp chặt không xin nhau theo chiều nhận trọ một cái không nè cho policy một cái trả cha chọn chuột rồi tin học theo tôi chọn một僵尸啊cái gì vậy một僵尸啊nhưng mà sao như nào mới chọn mấy đứa hiểu vậy mấy đứa hiểu tại vì rồi hàng bis các bisa các lintas antar provinsi ya mes on chốt một phần gì asal ya mau nyen kita chọn thuyền chốt luôn thuyền chốt nó chọn cái hàng đâu liên kính bây giờ la thì hành chứ chẳng áp phần nhiều jadi sao cái hành bởi một ngày rồi nhân kita đâu phải sẽ chọn mua nhiều xuống anh chọn như tí kiểu chẳng xuống anh chọn 30 kg chua này xuống là một cả nhịp người ta juga nhiều tí nữa siêu này xuống anh chọn là một cả jadi cắm ghi lượng ra xuống à cắm mà du lúa cắm ghi lượng ra xuống xuống ở tàu bèn cái đâu à nếu cho nó sang ký chu không nè cắm ghi lượng ra hàng lũ chọn thì kiểm chiếu cái diêu nhíp hả lọ diêu phan tin à nó xin cắm không vậy à mấy ông xin xin cắm tổ xin pengen rasa pengen tahu yang dah cinyan ti cinyan ho cinyan IT yang ini cái CJ7 các CJ7 xin một à chẳng phun nào tay họ hiểu chọn được à mấy hả chọn chưa đâu mà sao đi mỗi nhân đi yếu tia đấy sẽ ngày 2-3 sao à sai bút theo cái tin này là nó thấy yếu thiên chỉ à một僵尸à nhà bạn rồi hay chọn những hết bởi phải xỉa ra cầm nó ăn kiến này cầm nó tầm suy ăn họ à nó tầm suy ăn họ ngay ship chia xoay ngay được phải chọn một cào tối thì ngay lấy lý nhị ship lăng xoay ngay chú hiệu mấy một cào mấy lượng một cái chú hiệu chọn tối lấy cho hết bên kẹt thông một cào đi hả mấy chỉ bay đồ một yang gosong jangan dimakan, tidak usah dimakan gosong. Tadi apinya terlalu besar tadi. Thật thầy phó các mèo cây ngẹp bên đỏ. Sebenarnya saya phó đồ kêu leo, cuman thôi cái khoai ở cho nó phó ăn thầy. Tụi điếu lọ dưới trời dưới đâu à? Cái lý do thế chiều ngày không à nó phải mặn thành của đó như một màu gì à như màu cái mấy ông sẽ bê tuổi chiều mấy ông sẽ bê tọ chiều cá nhân tạo cái nhân tạo cái dân hén còn nếu thầm con nhân tạo cái dân hén cái gì chim xì ơi như mày nói kêu à
Giúp mày mệt nhín. Nó sẽ mệt cái mê đâu biểu sao màu cái. Mày pha, mày ập chỉ mày tạt xì xíu à. Jadi ta sẽ cái giống sư phụ đó. Cái phải xịt cá rồi mà. Như con đồ xịt cá quá, cái sẽ xịt cá liệu. Mày chuồn ô chiếu à. Cái coi chú bao cái này bỏ chiếu à. Biết lý à cái mày không? Hay bóng bài si chỉ cả những chỗ gì trên một cái bài phân chỉ cả giáo ấy ta xí rồi. Ở bên ngày mùa dùng hình còn nhiều chỉ học nghiệp mỏ leo ha, phải lên mỏ leo ban. Cái nhân tạ đầu cái bóng bài cái biểu sát thành cái liều đi mày ông si liều trả bài miệng đâu dùng đó để đi cái ạt liều dùng đó à pun nhìn ca hạ sa ngay cùng cái thằng Việt lên gì à cái nhìn ca hạ sa gì vậy như một cái gì như tại kinh doanh bởi cho mày không cái như tình cái tiêm tiêm mày còn như chẳng tí giết hạ sa của liền cái miền này hiện không à tới cái theo này dùng cái tàn phan nghỉ giết lên nó biểu cái chu phút à biểu nghị cầm thấy không dịch phua đó cái gì cái về xã hình mệt gì cái thầy bán này đó mệt gì không thế nào cái thụ xăm họ cái liệu hỏi phạt sao gì à để đi kéo xa cái cầu này cái dùng cái tay thì phan gì đầu dịch phú cũng cầm cái ba lấy xin cho cái tài gì vậy thì cái bá tài nó từ ngày không jadi jika chim cái asap cái masalah cái alasan apa related tao mày cái ví dụ như cái masalah ngay biết tùy cái loại nhìn sống học cái loại nhìn cái juga tùy sống học ngay chiều những sĩ giàu untuk pun ngay kia này ông nào intinya cái xe phôi sáng xe quá cái xe phôi sáng xe loại nhìn 100 phút đây tả lấy xe phôi ông nào đâu chỉ ta ngắt xây phố á, bật đi ba nhảy tùy ngày hồ, ngày mua cũng chẳng như mày phải bằng cả lima hay, kalau ngày đó kawan, asal intinya, đi xây phố sáng sẽ, chỉ có hiểu cái định đam mày à có chiêu hộ liệu, chỉ có cái akar inti permasalahan hay mày nhân viên tao mày ghi làm sao bởi dòng hình bởi dụ như là sĩ chiến tao mày ghi bởi phát bản ghế kemungkinan besar chúng lại các hiểu của ngay hà mày nhưng mà ghi phạt xa kìa jadi ni hamba seharusnya banyak ekongnya lại thằng dia seban mà này phạt ra gì kalau kau ngay hà mày tu mày cho mày à ngay hà mày mày cho mày à kalau ngay của ngay hà mày đó mày cho mày à tụi mày ngay của người cũng bị cho mày nè với bị nhi giống này xây phổ bác thì cũng thật sao nhìn cái xây phổ vậy bóng phải ngay thủ xuống ngay khỏi gì dùng bịt thập như nào dùng bịt à với thập đi rồi là cái bịt với thập cái xỉu đi rồi thập liệu chim nó thì kêu tí bịt ăn thon là cái có phần nhỉ cái ông cho tại bên cái bù chiều giờ có gì ngầm phá vào gì mua những tầm mệnh kia cái mấy ông nhà mang sao gì pun những cái didikan pun nó sẽ phơi didikan ở trong hình justru ở trong cái didikan của họ chỉ có một phá sao nhìn chỉ có một bên nhìn phá sao như đây nhìn gì còn chỉ có phải sẽ phơi bà đó cũng mê mà jadi ahli tidak ada ahli liki phản anh còn chuột rất nhiều sạt thẳng này sehingga chúng tôi nhìn cái chỉnh chém cái xe phò cái xe phò punya tả cái lỗi như gì jadi ahli tidak punya xe phò semangat ya supaya kamu berani bunuh orang gak lung ngay từ mấy cầm hình như ngay sạch như ngay cầm này hình như hầm ngay sạch này đó hình như hầm ngay sạch như cầm thông ngay mồi rồi đó
Những cái miền trên đi cầm những cái tốt xem ngày mong nhau ngay cảm không ngay cảm không chứ mà nhi hầm ngay đâu à nhi hầm ngay xem nhiều người nào ngay cảm không kasih kan domesan ya nak kawan kasih kan tu anto si chin han ko pile ju ko fai je ko hai hiểu jadi nggak didikan memang kan keras tuh sangat nggak bị pun nggak sevo pun nggak paksa nggak sevo aja cenderung mau nggak paksa ya nhưng mà cậu nhìn asal selagi nyihan chok các cái loại nhìn cả loại nhìn sống tả aja ngay chỉ hết đồ lấy xí mua bắt đặt thông nhìn mà mua bắt đặt thông nhìn là coi cái gì là cầm ngai cái miền trên đi còn nhưng muốn cái miền trên đi còn thì những cái miền trên đi còn đó nhưng mình ngay cầm tạ như nhau đó sao ai du mua hàng nhá lượng sáu trong cái đó ở du xịn ra gì được xịn ra gì trong đó cái thang anh như còn boy ở đó berani tidak kamu pukul saya yang ada ngay chặt hạt hạt của cầm tạ như miền bầu ngay cái mày nè cái gì cái hầm ngay tạ gì cái ngay tạ gì mình nhí mình ngay cầm tạ gì mua ngay tụi mày bị cầm này em bằng như mày sao nhí hầm ngay tạ như vậy thì nhí cái nhận với ngay tạ nhìn ngay chân mày nè chứ mày không có ngay chân mấy ông tạ gì như mình ngay cầm thông hình như má rồi còn hắn cầm thông hình nhỉ ngày mai nói bên những cái phật sao ngắt lại ở dạng ngày trong rồi sẽ phụ ngay buổi bằng sẽ tạ ngắt lại do một bên nhân tạ như tiền chi mà ngắt lại thằng à cấp bít à cấp bít cái đấy chập ý à tạ cái giang sau còn phán tạ một cái gì ở sao gì nhưng mà sao là tùy cái tấm liều nhỉ ngay còn thầy lại thằng à nhớ lò thay lò mấy bữa những các phá sao như một tem mà ngắt thầy lại cái thuốc SMA rồi bố mày cái thuốc SMP à khăn cái nghe không tạ cái hay cái tạ nhé cái tạ như lò thay khi tạ kia bún cái xin sang tiêu gì à bún cái xin sang tiêu gì ngay à lò như này tiêu gì à tụi nhớ xây phô tạ như nào băng à ô cái tạ như tụi nhớ cái chú cái unsur yang banyak tanya, mau cái masalah, mau cái sebab apa yang tanya, jadi mengenai ngày trong ngày lại pak, make pun berkongnya. Anak yang saya lahirkan pak mereka itu waras, bukannya tidak waras. Mereka itu tentunya ada sebab, ada alasannya kenapa. Kita mesti harus tahu, kita mau gali urusan ini, masalah ini sampai ke akar-akarnya. Sekarang sekolah ini kita mempunyai kepala sekolah. Apakah dikarenakan pengawasan sekolah ini kurang? Pengawas sekolah ini kurang untuk mengawasi anak-anak murid-murid yang ada di sini sehingga terjadi masalah ini. Sebetulnya masalah ini kepala sekolah ini harus juga bertanggung jawab. Kepala sekolah ada hanai lok bahwa cái pengawasan itu nah tụi mày liếc cái họ sang bể những sống tả tụi mày phải mau nhớ sao bệnh đi ở như này mà đi nhớ sao lalai dalam tugas sehingga nyitil ngay ngalai bertanya bagi bertanya mungkin dia bela diri ya dia tidak pernah mau pukul orang jadi kayak saksi Pak Anto sekarang siapa yang pertama membuli dia siapa yang pertama itu yang kacaukan diri dia siapa yang sekarang yang main tangan dulu sama dia kayak berarti kan salah nggak saya salah berarti dia kayak pengawasan dia kok tahu kayak pengawasan bang kurang sehingga nyiup saat dia kayak anak murid yang panhin nggak juga mau salahkan dia sinsang tetapi nggak kayak pengawasan kurang inti ya yang ini
Sehingga nyi hanya ngalai tanya nih ci siau. Nyi ngalai tanya nih ci siau. Tetapi ba nyi cái masalah cái sebab abu đây yang ini. Một cái nhìn bro, biasa kayak một cái nhìn này, một con kiang này à. Dạ ba còn mày chi bay bay. Cái cà phê ba đã mang á lại đó, ngay cầm gì hạt nó của ngay cầm gì hạt to ngay cầm cho người lượng chè à. Cái lỗi nhiên tôi lỗi nhiên đâu à, cái chiếc xe lỗi nhiên tôi lỗi nhiên đâu à. Cái mô còn như có trụ như này. Thọ đã đập thọ salah. Kalau kita misalnya nyalai bercurihat pilot kau jika sediakan kita lihat kan juga hukum juga badan hukum juga adat istiadat cái adatไม่พออย่างthế nào đó tapi Berlin mah ngay chỗ tại nhắc cái này sepo juga kau nggak sepo ni chỗ lo nyin juga chỗ tại untuk lagi tangan ni nggak sepo ba kêu xin sang ngay sepo juga kêu cái jauh ya ngay apa Oli bikin bunyi lah, mau nhìn cầm còng sẽ phổ. Cho mình sự ngày phun cái sinh sang tiêu hủy lượng lên. Nếu cứ yang masalah berarti yang saya nhân cầu kia, ngắt lại cái cầu như là ngắt sẽ cầu như là. Ngay cầu cái như mày thay bằng kali mai sẽ phổ. Salah đã salah. Như phát ra cái tự nhiên ngay cái còn cái thằng à dan cái istirahat dan cái một phần dùng sắc của liền cái miền mấy chỗ máy liền kia chỉ có một nhân phát ra dùng tan phan gì mấy chỗ máy à cái bên như tạo kéo mấy chỗ máy cả lại phân liền kia một cái như thế cái bài phân tạo rồi nhé à sao trời phân tùy kia chẳng chỉ bài à nó lột phong một yang kau ada sefor. Ngai mereka pun gih hal yang buruk, tetapi jika maupun dengan puji maupun dengan paksa. Jangan hal yang tidak baik untuk dicontoh. Dan mereka hal yang tidak baik untuk dicontoh. Nyi mau kawin selagi nyi mau kawin gitu. Nyi mau kawin jika mau kawin. Jika mau menyin jika mau paksa nhìn, jika mau puji nhìn, jika nhìn pun nggak puji đó, cái nhìn ngay tại nhìn yang nó sao giỏi ta, ngay tại nhớ cái waktu lạnh yang ini dah, ngay sẽ không ngắt lại thằng, như tại nhìn yang bây giờ mày sao giỏi, dịch phú bắt ai phú yang ini, yang cái phú này là, hay cái lỗi nhìn về đấy tại nhìn còn ngay thằng, ngay bởi vì tùy kia, chẳng soi à, ngay bữa sinh sang tiêu kẻ lên, tiêu xăm xì lên. Ngay mấy chiều mấy kẹng ngắt lại ngay ông về sao lại jika kan itu cái akar permasalahan abi lagi hay còn nya còn ngắt lại tahun nya lại kisah tak biasa itu hal biasa itu kan urusan anak dia ada kejadian hal seperti itu mungkin dijadikan pengalaman aja agar kedepannya anak bapak itu juga tidak kebiasaan lalu membuli orang tuh sampai melampau batas sampai keterlaluan yang saya ngay một cái nhìn ngay một cái ngay mới chim cạnh nhìn cái chim masalah tapi ngay bạn mấy cái nhìn ngay mấy cạnh nhìn chim masalah tapi ngay mấy cái nhìn selagi cái han nhìn trên phuan nhìn này ngay đủ mấy cái nhìn mau bạn ăn lại đã chỉ nói nhìn liêu gì nhìn liêu gì hả Kết theo đó của bài thầy của ai không? Kết theo đó của bài thầy của ai không?所以ngay còn cái dịch vụ này xì thông như này đó.所以sang ngày trước yêu còn nói còn yêu còn cái dịch vụ này đó như tạ sang lá mới còn như tạ sang phát nhìn mới còn như tạ sang mạnh tụ lá mới còn mỗi như mỗi sao là lúc bên cái phật bù trì bên cái phật sao như cái có cái phiêu chuyện nha nghe mấy cùng hình như các bạn như cái có cái phiêu chuyện nha miền udah mau salahan pun nggak paksa cầm đối cho muốn khem kiểu giống như mày chỉ bài gì xí mua gì xí à
冇意思啊！喺白煙喺度坐到鉗鉗照照、豬豬叫叫啊！cầm đó bà lính này, ê nhà biết hết đó rồi, nhà biết hết đó, nhà luận xin biết hết đó, dòng chi bay à, như còn ngã trói à, ngã luận xin ngay xả lúa đi bụng khai lý hết đó, ngã bụng mình hiểu này, ngã lý định ngay lý hết đó, ngay lý định đồ mình xử lý à, ngay lý hết đó ngay hiểu, mungkin ngay lý hết bác, mungkin sau rồi bác ngay hiểu langsung pindah Jawa Anjan yang thế nào, ngay tetap dulu lý hết à. Để có chung gì đâu sao giống hết, nhưng mà nó ngay trong cái dịch phụ phun nên nó như nào, họ sai à, các cái chân chơi cái đồ hẳn mồi như nào, ngay mình còn thấy không cái chân chơi chẳng cái đồ hẳn mồi à, cái chả cái họ kia, chính họ như chính khiang như chính cả vậy như đó, giang sĩ ta, bị ta sang đến trường ở đây cũng ngay khó này không à, một cái em bị đi phiang ở đâu. Cái gì cái em bị phiền nhà mẹ chi à, cái hanya cầm đồ thông nhiên nhú cả thông nhiên rồi ngay lên đến ngay một bên cái phát sa mà sao cầm phát sa ngay lên đến mà sao cầm puji ngay lên đến đã chơi đi địa sao phơi sòng ngay hết đứa cái suy dân mình suy dân ngay đu mấy con đồ mayoritas ada, suy dân ngay minoritas ada, tapi ngay bao ấy juga li ba tùy cho hàng đó ba mới sao là, chứ dù li hàng đó ba tùy cho đó đủ mới sao là liệu, suy dân chỉ có minoritas ngay tan xa li thì là, tapi ngay bao juga li ngay không có sẽ phổ một khẩu nhìn, ngay mà sẽ phổ ba một phát ra nhìn, chỉ có ba chỉ có keo chỉ có củ, chỉ có thủ su chỉ thủ su một khẩu nhìn. Ngay saya yang kong saya buat cái nhân cầu nhé liền cái thằng nào bao đủ hơn mày cho mày à liền cái thằng nào bao đủ hơn mày cho mày liền cái thằng nào này liền đủ hơn mày cho mày các cái ủ đủ sân yang lấy chủ lý vậy mà chỉ cái đó hả cái nhân chân bù sổ tôi dù còn minoritas sao các bạn chẳng chơi à như tôi nhìn cho giờ đó hắn bây giờ đá ngay ngắm sẽ có bị chập xíu à chập cái kiểu à một keng nhìn à nhìn siêu này keng à chỉ cái keng này chỉ cái mau chặt chỗ li à takutlah jangan pada manusia takutlah pada Tuhan nggak prinsip saja nggak jangan engkau takut pada manusia takutlah pada Tuhan. Takutlah pada kedua orang tua kamu, patuhilah kedua orang tua kamu, jangan takut mereka. Kita usah menyin, ngay menyin, nhí menyin, gí menyin, chân ku menyin, tapi nhìn thật pun paksa nhìn đâu mana. Cái nhìn thật pun paksa nhìn memang ở này cái mệt rồi nhí memang ở dùng á, tại yang memang dùng á bị thì chia mà, dùng á bị thì tôn à, nó sao cụ liền đi à. Chỉ đó yang ti yang phải cảm phát ra nhiều điều ngay mungkin bạn nhìn đó ngay cái ajaran bạn phải tapi ngay bạn mình cũng phải chỉ đó bạn mới punya cảm phát ra đầu tiên punya masa cảm phát ra sẽ có masa nanti ngay pun sinsang điều gì lý nè ngay mấy cái berdebat berarti cái kelalaian bạn dari ngay dosa kamu ini sebagai guru seharusnya kamu itu lebih memahami. Kamu itu adalah pengganti orang tua. Saya ini adalah orang tua mereka. Saya titipkan anak saya untuk di sini mendapatkan pendidikan yang baik dan benar. Dan juga kalian sebagai pengawas harus mengawas anak-anak kalian. Ini semuanya anak-anak kalian. Bukan kalian membiarkan suatu keributan terjadi. Kemudian hari si A si B yang disalahkan. Si A si B, anak saya yang salah. Tetapi tentunya ada pemicunya. Pemicunya itu pasti ada dari sebabnya. Sebabnya dari mana? Kenapa mereka bisa berbuat demikian? Kemungkinan besar itu pengawas dari sekolah ini kurang pengawasannya. Untuk apa saya titipkan anak saya kalau misalkan adanya kepala sekolah ini tidak mampu untuk mengurus urusan ini?
Ngahar gitu sah. Jadi sehingga timbul masalah seperti ini. Jadi siapa yang perlu disalahkan? Tidak perlu harus menyalahkan satu dengan yang lain. Jadikanlah pengalaman untuk kita bersama. Jangan kamu menyalahkan saya. Sedangkan saya ini sudah mempercayakan kamu untuk mendidik anak saya. Ngekeng mainah. Ngai udah serahkan jika kepercayaan. Kalau nyi cicak sinsang. Nyak sinsang itu sebagai lo cicak pengganti ngai itu ke lo nyi itu pengganti gila yang nak. Kin bunyi bah ngasih void lai dah hot untuk saat ini anak saya itu sampai ke sekolah ini mereka ingin mendapatkan sebuah pendidikan. Kalianlah sebagai orang tuanya. Dia sampai ke rumah itu adalah anak saya. Kalau di sini mereka untuk mencari ilmu, menuntut ilmu, itu anak-anak didik kalian. Itu anak kalian yang mempunyai hak untuk mendidik mereka. Karena saya sudah menyerahkan suatu kepercayaan penuh dengan kalian. Terjadinya hal seperti ini, jangan kamu panggil saya sebetulnya. Jangan kamu salahkan anak saya untuk memukul orang. Tetapi awalnya itu siapa yang memukul anak saya dulu? Apakah anak saya ini pernah mengacau seseorang? Di dalam catatannya itu, sikap baiknya itu, saya lihat dari segala-gala pendidikannya itu baik semua. Sang, kakak pensu ah? Deh makan ada. Ada apa? Ada nasi lah. dan nasi. Sayurnya apa? Ayam. Sayurnya panggang pantat lepot. Mau nggak? Enggak. Ayam. Ajo, ngay tùy. Nhìn Yuli đó ngay chính phụ kìa. Nhìn Molly ngay ngầu phụ kìa. Nhìn Yuli ở đó. Chỉ mãi nhìn dụ chồng. Nhìn hao ở Yuli ngay hiểu phụ kìa. Nhìn mô pan tiền ly đó. Ngay diện tiết ngay hiểu phụ kìa. Ngô thổ ly nhìn đúng đó. Nhưng phải cái thầy xin tăng ngay cho người ổng. Nah, Dek, aku pakai air bakar ya, Nak ya. Oke. Makan udah dek. Besok ulangannya itu harus pintar-pintar ya dek ya. Nanti ndak juara 1. Mau juara 1 kah juara 2? Terserah lah mau juara 1 juara 2. Masih ingat ndak pelajarannya itu? Mau betul-betul belajarnya dek. Iya lah masa kita belajar bilang dulu kok. Iya makanya. Ini susah semua susah. Kerjakan pakai otak lah. Kerjakan pakai otak. Iyalah. Nanti ndak juara lagi gimana? Salah papi lah, ngapa papi bilang begitu? Mana salah papi? Salah dedek lah ndak belajar. Salah papi lah, mami doakan ya pak. Papi doakan dedek dah. Ndak dapat juara 1, dapat juara 2 pun ndak apalah dek ya. Tapi bagusnya kan dapat juara 1 kan dek kan? Semester 1 juara 2, semester 2 juara 1, kelas 1. Semester 1 dapat juara berapa? Semester 1 juara 2, semester 2 juara 1, Bak, kelas 1, Bak. Oh, Barang kelas 1 mudah. makanya harus giat-giat belajar ya dek ya. Ingat-ingat pelajaran itu
disimpan ke dalam otak, kan, Dek kan? Betul gak, Dek? Ya. Yang gitu nanti tersentuh apalah? Enggak. Pada rem. Remnya kaki. Terus Tadi pagi ulangan tuh ada nyontek kan, Dak? bodoh ngapa nyontek? Guru tahu lah kalau kita nyontek, kalau jawaban kita sama dia sama Nanti kawan. kasih garam kali. Nyontek. Bakar itu kan kasih garam. Kan tuh cái mùi liều. Nanti nah. Bu, kita cuci tangan. Kecil lagi ya. Makan nào, makan nào. Ayah. Berarti Dedek kurang satu pelajaran ulangan tuh lah ya. Yang kemarin tuh meh. Itu kan habis paginya tuh kan ulangan susulan lagi. Ah, Oh, ulangan susulan. papi ini maka. Berarti yang kemarin tuh enggak masuk tuh Ulangan susulan. ulangan susulan. Orang. Orang-orang. Pirang nanti. Yuk, ke sana. Tidak tuh. Như vua. Nó sẽ có như vua. Padahal sit đi đâu phụ à, sit đi đâu. Sit đi đâu họ lăn su chấp mà khi coi à. Tadi jika li khiêu đồ đó, khi jika li khiêu đồ thì có li phụ đồ đó. Kira satu suan kiam thi jit kiam thi nyi. 10 besar lok siu à. Lok siu umum main lok hara. Ngalai đó, lok siu à. Ngalai khỏi gì jit họ đều liệu họ đó. Giảm bên here. Nó mới hạ lọ kiam thi jit à. Nó thi nyi lấy. Kiam thi nyi, kiam thi xăm. Kiam thi jit. Sang kiam thi si. Tính cái nổ xì. Dia saya gantikan ngay kêu ngài như nó đó. Jadi hắn ju pujon ngay ngà Phật đó, dari nó sẽ phổ. Jadi jika kan tu mau suai je. Jika tu mau suai je. Jika ngay kekurangan dia nggak sefo itu tuh bahaya. Mình đọc cầu siêu à, sẽ phô tục số à. Ngay con kita sa chín du lui nhìn đâu đó. Pun kia sẽ phô tục họ thông. Pun kia tục bơi shit họ. Tapi biết thuộc xuống shit. Mấy con两班kita chín này rồi đó. Jadi dia patut mana dijadikan jadi kebanggaan. Cincok patutlah dijadikan jadi kebanggaan. Jadi bahwa ngay sefo jong doa kita mengecewakan jika pun sit mi sit nen sit anto yang ada. Ngay coba thật pun terlalu met ngay kecewa yang mana. Setidaknya bagian you tak ada jit lopu, you tak ada supau, you tak ada pupit yang mana ya. Nak chọn ibu kali yang mana. Ngah hak bagai bunyi, ngah mui, nak chọn yang ngah tak jit lopu yang papi yang ngah kem thi jit yang. Chẳng lo jit ho cái là không kem thi jit đó. Chỉ ăn coi kem thi jit mà kawan. Dari 30 langsa peserta. Ini siang cho ngay còn ai bấy. 30 mai. 30 langsa peserta nhân có kem thi jit mà. Padahal sekarang saya bawa me pun gisi ho ba.
Mình pun gisit đi đâu chỉ si còn đó lên nutrisi hay mãi đúng si sẽ ở đi đâu lý bóng hay lý bóng ngã lại phân kiểm điếu kiểm miếng đó ngay xì kiểu ý thủ xua đều bầm mà đến ta kiểu ý thủ xua trên phủ kiểu ý thủ xua kalau hay cái lò cá dịch linh giống đó ngay chiều ngay cũng bởi phụ sinh đâu à ngay bởi phụ sinh untuk ngalir lại theo lấy thì dịch kita hiểu rồi mình cái leo kita hiểu chuẩn đối hay cái hắn nên kêu cái hắn du nhông thế này chinh phục ấy mà đó ngay gì kiểu cái thủ số đều chinh phục kiểu cái thủ số đều đấy cái thiên mà cái thiên hiểu ti ngày cái thiên hiểu ti ngày cái ti ngày khủ lên đến kampung tu lên đến khủ đòi nhén cái ti ngày khiêu nhén cái ti ngày mẹ ăn chín nhén jadi cái thiên hiểu menutupi ngay kekurangan melewati dari ngay sefor trong hay có mua trong hiện bang ngay juga becos dia lah hay cái mua kiểm miang thì giết mua kiểm miang thì nhiều mua kiểm miang thì sam mua kiểm miang jadi ngay juga becos si chim cái thủ số lui lah tapi giu kiểm miang à ngay giu chỉ đó giu chỉ khai terbantu đó đó suy chỉ các mẹ ăn chín đi nhện tapi chỉ cái xe phôi trong đó có chín bị chết cái đó có chín bị ngay jadi ngay beban ba terkurangi ya ma jadi mbak thật vun chung đều ngay beban ya cái giống tông ada cái benda si tông chút điện thông một fit lại ngay xe phôi sân ghi khen lo ngay chiều juga ya jika juga mình cũng ăn loại nhìn ho kawan ho jika mình cũng ăn jiwa nhìn tapi thiên thị phun phù phun kỳ liệu yang hendak gitu hiểu melewati gitu du dịch tại đó gitu hiểu to lòng sự ca liệu các hàng chỉ thiên tuần đó thiên tuần như đó dia tu anugerah jika anugerah dari yang maha kuasa jika những cái còn dông chỉ chân thầy thế nhung dông chỉ chân thầy à đó jadi jika hiểu tại tổ cái hồi nhật chi nhìn hoa cứu tịch cái cây cỏ nhìn hoa cứu tịch cái bò này đó các bạn jadi jika nhìn mà một thành phân phải đâu ạ juga một thành phân họ jika thành phân phải như kinh cổ cái ganjaran juga cái sebab juga cái akibat juga cái tabur tuai ya yang ini jadi ngay chỗ đó chăm to liều là tapi nhìn một phần gì nilai ngay chết hanya tiga thiên yang hiểu tidak ngay nhưng mà ngay nhìn si jauh pun nhìn nilai ngay nhìn ba ngay si jauh nhìn nilai ngay si jauh nhìn puji ngay si jauh nhìn dah mengangkat ngakai harga diri ataupun martabat aja ngay si jauh pun nhìn ka loi puji nhìn yang hendak tapi ngay juga bentuk như bahwa ngay juga prinsip bentuk dia kayak karakter ingin bahwasanya kin bunyit ngay hiểu từ ly bui chỉ nhật chí ngay chiều hal yang baik anto juga ngay mei ngay hoa anto juga yang saya lakukan ngay chiều ngay xả liều jiu ingin mau ingin dah segala sesuatu saya ikhlaskan segala sesuatu apapun yang terjadi ngay chiều ngay juga ngusip untuk menuntut menghakimi segala sesuatu ngay juga ngusip untuk jin bì to ăn xỉu xỉ trên chỉ cái chim một thải loạiอย่างนั้นngay giờ anh po ngày nay ikhlaskan kotui ikhlaskanlah nanti mungkin Tuhan itu mempunyai rencana yang lebih baik untuk kita yang
cái thiên là sống thiên này đó cái bún nhị chặt thùng khủ lấy khai ở đó cái tí nhị bún xí khai cổ gì đó cái hiểu bún nhị chỉ à hay còn kia đó cái tí nhị mua bún xí khai đó mua khổ đó cái hiểu bún nhị khai liệt thùng khủ ở đó thế nhưng bởi nhị bún xí cái hiểu bún nhị chỉ đó nhưng mà xí xịn Jadi saya mau baca arti kehidupan loh kawan. Arti kehidupan saya nyongin loh. Như một ông sống xịn loh. Ngay juga meham như sống xịn. Tapi ngay ke depannya yang dah. Bahwasanya ke depannya kita akan menjalani hidup. Hidup ini yang baik akan mendapatkan yang baik. Yang buruk akan juga mendapatkan hal-hal yang buruk aja nggak. Jin biểu ký du chặt tabur tuai cho ha sayang ha sayang ơi hay du chặt tabur tuai à nhí xịt vào nào nhí cho cái sản phẩm nào Nhân cả để đó là con hello cái du ngay chạy lên nha này cho các bạn này còn linh ký với sao làm không cho sáng hả Gimana? Besok udah nginap ke sekolah. Tuh ay. Emang? Hah? Oh kema. Abis at kema. Hah? Oli bữa nay tri ai hả? Ôi sao tôi phết thằng đó. Nó giờ phết thằng kema đó. Hãy con nhi diêu lùi diêu nhìn con nhà bơi hãy con mùa lùi phun nhìn con rồi nhìn xin chỉ tay ya kawan Datang kau masuk ke rumahku. Masuk ke mana Pak? Matikan itu. Di dalam itu kan udah dimatikan. Tahu di kadang-kadang malam-malam karena Mama nih Pak. Mama nih mana Pak tahu? Như thế là ai có áp số mẹ như bằng vì như tìm đẹp này. Như thế mà nó hiểu tin à? Nhìn xin chỉ tay phùng phong lực ngô bên chỉ cái à? Ngay còn dịch bản ký bao nhiêu tháng như tôi hẳn phun mình à? Ngay còn áp số mẹ à? Cầm không? Ngay cầm còn kia. Cầm nó, ngay chân mày. Ngay còn nó sụp mẹ à? Mẹ à là Kibiti li kỳ vậy nè. Nhìn xin chi tới phùng phong luật mẫu biến chi cái à? Cái cấu tia à? Như sẽ các sampah nhân bên như sẽ các sampah nhân như hẳn phun mình à? Cái điều bắt phải hiểu tia là đó có hiểu tia tận lấy bác hầm ung trời bày chuẩn hỏi đâu. Ngay sẽ có cái thằng du hồ xếp như mày sẽ cảm ơn xếp hả? Du hồ xếp như kiểm theo lời xếp. Du hồ xeo như kiểm theo lời xeo. Du hồ xeo như kiểm theo lời xeo. Du hồ phân hỷ như kiểm theo lời phân hỷ. Như một đi ngay ở lục chín còn mày vậy. Đều ngay còn chỗ này bây đều bút như thằng xếp lấy cả đó có hầm bởi chuẩn hỏi à. Với bởi cái bề mắc thằng xếp
kinh tí cho tới dân tu hành tí à có lượng mất còn lượng cho tới dân tí cái còn dịch gì với dòng hình ký tu hành trình biến luôn mà nhìn xin chi tới phụng phong luật mô biển chi cái dòng tí tu hành đi à mấy ngày còn như thằng dòng hình chung nhìn năn lại phụ nhìn họ có hỉ chim săn như dặn trên đâu dòng hình chung nhìn họ cua chi lặn mèo họ sâu hiông đâu dòng hình các ngày cũng như thằng dịch kinh năm vụ đi thâu phút ấy giờ như đồ thằng sẽ đã mấy cái như còn được ăn dặn thế ngay cái gì còn dịch kinh năm vụ đi thâu phút ấy giờ như thằng sẽ để như nào tapi ngày mai mà ngày hầm gì tiệm ngày hầm gì tiệm à như vậy như thằng sẽ ngay còn bơi à từ như thằng sẽ ngay còn bơi bao như bảy lưu một chip leo rồi đó như tí tật lên nhìn xe này nản xe này thùng củ là ban cỏ rồi đó như tí arti kehidupan này như nó những tí arti kehidupan này như đó như ba như happy aja như cho như happy rồi ngay câu pusing di đâu như thằng sẽ tapi ngay han hiểu harganya những phút min ngay han hiểu chun chung nhỉ tapi ngay kan juga jiwa netral ini ngay han hiểu con thầy chả nhìn lùi sang sẻ ngay han hiểu cái hiểu chun chung như chả nhìn xoay lẹ xe cái dòng ngay con đồ kia chỉnh chơi cổ ngay cho ngay con nó số mấy chỉnh chơi cổ nhìn như vậy trong cái mồi hả trong thải à trong thải jadi ngay con đồ kia tôi kiến punya juga han chỉnh chơi cổ trong cái số mấy ngay con kia chỉnh chơi cổ tôi mấy phải chơi cổ gì đó con chỉ có bao nhiêu mười chỉ có ba một phần xí bữa nghe khai loại xí trên này nhá cái chơi gọi chúng mong bài chứ ăn hành đi vô ăn hành đọa cả ngày cái ăn hành đọa cả ngày đó mong bài ngay bây giờ hà chỉ cái du trai chứ giờ cái bây giờ ngay chạy thì quân tiền thì ngả băng thì cả cáp thì phong phút ở bên chạy gì đó chứ sao lúc đọa cả ngày chỉ hỏi được bên ngày đó tetapi dia kayak hama kodrat ada di kayak kodrat takdir itu berkata lain ya udah nya itu apa yu chiang mungkin mang teo sih nhật chi ya so yi sang ngay cho đồ yu sang dit lui trái cho yu sam bạ chết ngay pun bản tun như vậy ngay pun to như pun nổi như ăn to ra ngay pun như tiệt đều chỉ chơi coi trong số mấy không chỉ chơi coi nhỉ chỉ còn chỉ có tạ năm cái thành siêu tạ năm cái thành siêu phật thành siêu cái lẽ rồi đó ngâm mới cho leo cái bây giờ ở thành những cái chậm bộ thành phật nhìn chậm bộ ngay một mỏ nhị mới cho leo à nhị mới cho leo đó từ nhị ấy cho bác ổn tua bác ngay kiểm như lấy ngay li hết à như li hết bên ship cổ nhắn kinh pun nhận còn ấy cho sẽ tự nhiên ấy cho sẽ bao nhiêu chúng mà lấy ngay hết đâu như thân phận nhìn cho sẽ đó chập đến cáiสิ่ง bản tụi nhau nhìn nhau đó như chúng bao mà nó ngay hết đâu chỉ ngay sẽ dùng như tí chín bữa mà chứ bởi như mình chịu ly ngày à đầu tiên với những cái mày thành cái gì cho nằm chỉ cái juga chứ nằm họ tả tapi như một thành những cái gì chập bò một cái những cái khi cho nằm số nhiêu tờ ngay còn lấy cái bạ so cái pun ghi chồng mày sệt sệt đó pun ghi hiểm mệt đó ngắm ghi một thành những trò các ngày mà bị chim cái lù sen như này đúng gì ở bên tí tận là các bạn hả
Sika với tiết nào chiến thủ chung bùi lại à hay tung phong lại hay xí phong lại hay nam phong lại hay bẹt phong lại chỉ có đồ hành đi gì Cakap aja. Hah? Cakap aja barang akan nyusun barang perampok pada lewat. Cakap lah. Lu ngaruh mau istirahat lagi nih. Saya nhớ HP anh đều cho rằng Nhau. với nhiều cho nào masa nhiều cho Cho tapi ngay các quay hàng nghìn mét hàng nghìn áo bông mày mày. mà ngay gì xí chàng ngay chọn coi không à Chia bên gì leo à? mấy chế bên ngay ăn phải ngay gì xí ngay chọn coi à Nghèo. chàng ngay hả đâu Mày ngắm mai liễu một tụi chồng coi à? Sao mày cái ốc ấy? Ốc hạt này hỏi leo, không xịt ấu. mấy ăn phải đâu Cho đi chạy miền Bắc, belajar masalah itu saya. Chọ Jika kita mau membutuhkan ini, ya. hay là Panjang lebar mah. ngay cả nhi bắn credit cả nhi may nha HP gì nào Hát kok nhiều lời, nhưng có thể may nát, có thể hãng tôi nhưng mà hãng đây rồi. ra chân bọn các bạn ngay bắn credit đó cái mày ayo bóng bài ngay dưới giờ phô nhìn ra想你爱想你想你你又到了没đúng không comment đó chứ hả la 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 lia cái xin hình thì nhong bên hình số to chiếu theo nà hình ở trong mẹ kỳ mẹ chỉ bay nó chính đó á pen yêu kia mẹ sẽ ra kia mò chạy đó ngáp pen yêu chính đó yang kỳ đó mẹ sẽ ra kia mò chạy đã biết ngay mẹ heran gì chứ bữa ngày ti tết à chứ bữa ngày ti tết đó kia đâu sao ya mungkin kono jika senci atau kakak lele kayak inti lah ho atau mungkin kisahnya opai jika aja bangai ba ngsit untuk cito kiam jejak siêu hẹn từ di nhìn này yang na nhưng mà ngày ti nhìn sai này đúng si xoay lên xây cây sòng thì ba si dầu siêu hẹn si dầu bụt nắp chả nhìn cái chân bu bảy xì chiêu à mới chả nhìn cái bảy xì chiêu xoay lên xây cây sòng jadi ngày ba anh coi liều bởi cái ngày đó anh coi với bọn họ liều su rồi đó đi bùn su ba họ liều đó mỗi ngày nhìn kiểu bị xiết nhưng chỉ nấu kia nhưng chỉ sạch cái gì bị xiết đâu chứ cái sao vậy các kỳ lên lại cái sòng đó cái kít tổ ngay mà cái sòng đó cái mệt tổ ngay rồi đó bà ghi ngay đó bà ghi ngay hắn chú cô hiu người mà hắn chú cô hiu người mà bị dari lia rồi này ligi phá bị lia ligi phá đó hắn như cô chết ấy mọi người cô chết ấy phá đó cái khéo chung cái khéo phá như tả chút bốn ngày thằng này đó hắn như cô hiếu người mọi người cái như còn chút ăn hiếu người đó lâu gì khai bà đây dùng đó lâu gì khai bà đây bà nghe đó hắn ăn xây chùa lâu nhìn cái còn bảy kinh bui nhiệt bảy xe cây bảy mặt như thế đó ngay tôi bà nghe tôi hắn ăn hẳn đều nếu xe cây bảy mặt nhiệt kinh bui nhiệt như còn cái thằng ở đó bà nghe tôi hắn ăn hẳn đều
Tomena ngai ba ngsi yo khawatir akan tentang kehidupan ya. Karena di dalam kehidupan itu saya sudah sangat memahami tentang kehidupan ya. Ngai ba an phun min choi dia sai kai chong ai sang thung liao. Ngai ti nhìn cái hậu quả, cái kết quả tự bị hiểm như đó. Cái hậu quả cái kết quả tự bị hiểm ngay tí vậy. Ngay tí cái tự bị hiểm đó. Ngay tí thật kia ba. Tí thật kia lại á. Gì xí còn đó là vẫn còn ho. Tôi chu giống mấy xuân dịch trọn pha vậy nè. Nhí khen nhí chín, nhí khen nhí chín, nhí ngà nhí tiên chi, nhí ngầm tầm chỉ, nhí phô cá chỉ, sen phù ba nhất tung ba dùng cái này thì coi đều dùng. Cái này thì coi tùy chú hẻo rồi đó, ngay sống cái tùy chú hẻo thấy khá liệu rồi. Jadi ngay bị chuẩn hỉ yêu, ngay juga ứng siêu hiểu, ngay bị mong ngay juga ứng siêu chiều kêu ở trong đó. Ngay bị chuẩn hỉ yêu ở đó, ngay ứng siêu juga hiểu được cái gì đâu xả. Nhưng mà ngay chỗ ngay hiểu tổ nhiên à. Ngay chỉ bị khéo đấy còn, ngay juga ứng siêu kêu ở trong đó. Jadi ngay tí ba, ngay tí ngã cái lũ sen, ngay kiểu phủ thấp tới bị thon ở trong. Ngay tí tổ đó tôi chú trong mấy dịch chuẩn pha trong đó. Lưu hỉ ba dịch tuần này tôi nhảy tung rồi. Cái dịch tuần này tôi nhảy tung rồi. Cái dịch tuần này ba pun nhỉ hết cái dịch xanh nhìn đều rồi. Nhìn xì nấu cái juga bị siết. Nhìn xì sạch cái juga bị siết rồi đó. Lo nun cái juga bị tiệt. Lo cái chạy trong đó. Pháp phi chạy juga bị tiệt, chạy chỉ juga bị tiệt, chạy pha juga bị tiệt, lo chạy juga bị tiệt, pháp phi chạy juga bị tiệt ở trong này. Bagi ngay sẽ dùng mà sang thùng sẽ dùng. Nhưng mà bữa ngày kia là xoay liệt xe cây sống. Liệt xe cây sống là nhìn bao chân phùng ngày một cái gì? Liệt xe cây sống là nhìn là đất chân phùng ngày một cái gì? Liệt xe cây sống là đất ngay lỗ xe đuổi như thằng cái nhìn là đất chân phùng là sang. Asa sang nhìn ở đây ngay tùy cái môi chỗ chủ đó chân bukan siang gitu. Jadi ngay ti dah bukan manusia yang menguasai atas manusia, bukan manusia penguasa segala-galanya. Ngay ti di tidak ada. Bukan manusia menguasai di atas manusia, karena di atas manusia itu masih ada yang lebih lagi. Menguasai manusia itu hanya segelintir debu. Dịch tiệm chín phẩy tiếng thì dịch tiệm chín phẩy nhìn lùi tiếng thì dịch tiệm chín phẩy bà con. Nhìn lùi bắt tiếng tổ đó dịch tiệm lưu suy à. Nhìn lùi bắt tiếng tổ tiếng thì dịch tiệm lưu suy à, tiếng thì dịch tiệm chín phẩy à. Apalagi Chong Liang Seafood. Apalagi Chong Liang Seafood. Untuk apa kita ini terlalu khawatirkan tentang diri kita? Karena yang di dalam pandangan saya, mengisi di dalam ruang-ruang mata saya, berbagai bencana itu akan datang menyusul untuk kedepannya yang hina. Ngay chỉ đó ba, ngay chỗ ngay ngisi dầu keng. Ngay cái ruang mata itu dah, ngay ruang mata dah.
lihat sekai dah, lihat sekai dah, kimang gak man dah, mang gak man yang dah, kyung juga kyung tận mày à, jiu juga jiu cũng tận bơi hì yang này, jiu juga jiu cũng tận bơi hì. Jadi mau sai ni juga engsi sao liao, jiu sai ni juga engsi hin. Jadi jika ba chen bu ai kin ko lia ni jiu, cái xi hàn, chỉ chắc xi hàn đã xi thần tài liao đó, jika engsi jau kiu liao, ni kiu juga kiu mong nói liao, ni khai lọ ja khai lọ cũng tận bơi hì liao rồi. Nhưng mà ngã cái chú lý ngay ngắn con đi còn nữa, ngay ngắn con đi còn nữa, ngay còn đấy sẽ cái bao phải mong mày pin nhiều, ngay còn đấy sẽ cái đó pin nhiều à. Jadi jangan terlalu khawatir akan segala sesuatu. Jadi kembalilah pada diri kita masing-masing mempunyai suatu akhlak yang baik, kita kembalilah lagi ke jalan kita yang baik. Jadi ni chọn ni si cái lù liao rồi mà, kỹ hăng kỹ cái lù liao rồi mà, chén phù ba thiên on phải liều bún ăn hổ liều, nhưng si giàu sao gì, ni juga si giàu cute gì, nhưng si giàu lại hin gì vậy mà, để chén phù ba, cái như tao chén phù đó, mẹ hả nhà chẳng ai. Mấy chẳng cái đâu xa chén phù như này mà chén phù như này đó nhảy kinh có lẽ xỉ chín đèo cá xỉ chín ba cái xỉ chín nhưng mà cái thiên on phải bữa nhẫn hổ lèo nhưng mà để đi mô còn đó con đó kia là bán hình mô còn con đó chỉ các mấy còn mô còn xỉ chơi coi nhìn chơi chơi con xỉ lù hì đèo nè chơi cái chơi con xỉ lù hì đèo tôi mấy ngày về còn chơi con xỉ lù hì ngay chơi過度二吧，見埋晒吹過，揾下貨埋晒吹過。呢一班而見嘛，呢嬲已經阿雜得到阿雜了啦。然後那係上水吹過了，佢要熱氣，呢個佢要熱氣呢個始終嚟吧，是係當落呢用起嚟，當落呢用起嚟時傳了啦，你行cái theo lũ mấy như này, hàng cái theo lũ liều. Như yêu chạy sân kia cho tận kỳ lăng liều, như chạy sân kia cho tận kỳ lăng rồi đó, như bấy kia juga tận kỳ lăng liều, như mò ga tận kỳ lăng, như mấy đồng sĩ tận kỳ lăng, cái gì hiểu quá, nhìn này harga diri đó. Như này nama baik, như này harga diri ba, chen phu ba tiếng tỏi tiệm chín phơi đều. Như này miếng gì thải xin hẹn đó, tiếng tỏi tiệm lưu suy đâu, tiếng tỏi cái tiệm lưu suy đó, tiếng tỏi dính vào cái thiên phun phùi xỉ chín ba, chỉ kinh đến thiên phun phùi chỉ chín phun như đâu sao hiểu phun mình đều như thế đó, phải hiểu phun mình đều. Xét kinh mẹ dâu khiu như nó, xét kinh dâu khiu như ba, chỉ cái dâu khiu tội như ba nhìn kiu cũng tội như đâu, chỉ cái bài dâu khiu như ba nhìn kiu cũng tội như đâu, chỉ cái chơi phụng bài ô, cái gì chỉ cái phụng bài ô. Phùng bay thiên lại bay thiểu đó, phùng bay thiên lại bay thiểu đó. Thế kia yang pun si chuli đều, mua du nhìn pun si chuli untuk lấy si chín đâu. Mua du nhìn pun si đó, mua du nhìn pun si chỉ cả, thiên cho出来si chín đâu. Nhâm nhìn kêu cũng tội nhiều, mà sát kêu cũng tội nhiều các bạn. Xén phu nhìn kêu cũng tội nhiều. Xén phu nhìn đó kêu cũng tội nhiều. Cái gì vậy? Kinh ti, ngay juga ăn ti, nhi juga ăn ti, ki juga ăn ti. Chính vì đó cái xỉ nhít đó, tại tèo đều.
cái khai xỉ nhiệt quá ở tèo leo jadi dia ke ajal dia menjemput dari nhìn mà nhìn cái phải hao lấy đi sấy chuối nhìn cái phải hao lấy đi sấy chuối đó cái mengikis khai karma buruk mengikis khai karma buruk đấy nên kêu nhìn tí tật kia kí châu chuối nhìn tí tật kia đó kí dâu chuối giống như shit kinh cái tiệt ha chạy chỉ xíu cái đồ kéo chuối đều giống để thiên khẩu kiểu cái nào đấy nhìn khẩu thiên khẩu nhìn hầm thiên khẩu nhìn thiên khẩu nhìn còn nhìn hắn hiểu bổn sự cải biến mà nhìn mô bổn sự cải biến mà nhìn mô bổn sự cải biến cái mô bổn sự bersyukur bahwasanya dia cái thiên khẩu cái thì phong sẽ bưng cái thiên trì cái thiên khẩu gì nhưng bây giờ dịch khai sự情nhìn当初没出来事情的，当初个是没天冇冇主，人做出dịch khai cho chùa đó kinh phu nhiệt sẽ nhị lời khia nhị ở nhị lời tâm ở nhị lời bia dia sẽ nhìn keserakahan manusia nhìn thật pun serakah jadi dia kayak alam bertindak keserakahan manusia itu alam yang bertindak dia sidang yang sih anto nhìn dia jadi sigai pen này sao là các bạn chơi lẹ xí xe chỉ có hạt dưa hì chơi lẹ xí xe chỉ có hạt dưa hì chỉ có hạt pen này sao chế pen nhìn pen đó leo chế pen nhìn phải pen đó nhìn pen đó nhìn một phần sự kiêu nhiều nhìn pen nhìn đó nhìn một phần sự kiêu nhiều thu liệu chỉ có nhìn đó相信佛啥没骗老母了哟，相信现在嘅没骗晒同老捐了，相信古安啥嘅没骗盡嘅阿拉了咁樣，相信呢個喊到基督教 Kristen ataupun Katolik嘅沒騙盡嘅耶穌了，這個yang救到了，這個yang jejak penyelamat untuk pencipta了，這個yang pun si cứu到nhìn mau pun si cứu nhìn đâu selain dari lomu dah selain dari Allah selain dari Yesus dah selain dari lido cọ bưởi sinh gen dah nhìn mau pun si cứu nhìn đâu sẽ cái si heo dah chơi lihat cái yang kita puja-puji yang kita anur ada yang pun sikio jika mau nyin pun sikio jika mau mesti jauh jika cito pun bangga untuk apa jika bangga cito di atas jika kayak segala jika kayak dosa-dosa yang lah ni bangga nya dosa apa mau ju ni kiang lo kan pun ni kiang lo ba chen phua dan kilang yo ngay còn lấy cái mungkin bu ngay còn đang lấy cái dunia đó để dunia ngay khi đó để thì như khai chọn chân đó dunia ini akan kiamat kecil-kecilan jadi kiamat đó lấy sẽ cái mặt như đó cái mặt như đó đó thì cái nhìn bao to siêu sim hàng sản cho họ lấy phùng bay lấy yêu thiên yêu thị yêu nhìn yêu sinh yêu quỷ hay ngay sòng đó hay ngay sòng sẽ dùng yêu thiên yêu thị yêu nhìn yêu sinh yêu quỷ
Jadi jika ba mau chỉ lấy jika kiang mau chỉ lấy jika厉害哦，你一啲咧，你創也當哦，你創嘛也當哦，你南洋天理愛哦，人做天看，人做天看，你cái mai musibahอยู่來哦，你musibahกี่來kita tegurnya dari alam, dari ke alam dia mainan sen mai cainan itu sulai chiu, chiu cái gì chọn lại đó. Như mày có cá cha trò hành nhiều cả môn gì xí rồi, như mày thải bút hết là nhiều ao, như mày thải bút hết hành tốt hành này ao, để thiên đích gì, như tiền đích thiên đích gì vậy các bạn, như tiền đích thiên đích gì à, để cái thiên đích做出來事情啊咧，人乜頂到一點錢開啊。nhân tiếng đến đó dịch tiệm lưu水như từ lý trang sư phụ những siêu phổ phải ngay những siêu còn phải ngay những siêu ngay dù các những siêu lấy chồng nhiều千普吧cái phổ phẳng đó như tiếng cái水在來的千普你有啥千普吧cái phổ phẳng nữa kiến bôi nhiệt mùng kiến ngay còn bơi ba mang tàu cái hệ nhiệt gì đó dù cái nhiệt gì bị tàu UK nhiệt chi đó kita tetap tu baik tahu ấy betul như tahu sakot cái chi siêu đó như mô hồ còn như hay này sao liệu như mô hồ còn như tu như xin hỉ như tu khen nhìn như mô hồ còn như xin hỉ như đi hỏi như nào cái siêu đó chen phu ấy kinh cổ lấy thùng khổ mô còn tổ như diu kỳ khiung liệu vậy đó mô còn như cô khai lọ cái cô thùng khổ liệu jadi nyijil saya juga akin kau lihat tungku. Hay còn nén kêu kita sao phải sang đỏ diu đấy còn đó. Hắn diu kêu đỏ đó. Nyijil sao đó? Nhảy xin cái gì hắn pun đâu kêu. Nhảy xin cái đó hắn pun đâu kêu đâu. Như vậy hay còn nhimo pun đâu kêu đó kia juga lọ chèo ngọ. Cái lọ chèo nhưng mà cái tủ xí kia đó cái tập chèo. Nhưng mà sang đỏ nhìn mà mấy cái đó đều chơi đẹp cái. Chơi liệt世界把sang đỏ thì vẫn mấy cái to đều kiểu sang ba sang mấy cái to đều jadi đây là mấy con hanya con cũ đây chỉ cái đi lấy cái hầm mộ alam beronta đó alam meronta lấy alam lấy thì kêu đó lấy thì kêu đó meronta đó chính bởi cái meronta là cái pula manusia nên nhìn cho出嚟事情ngay con đi xong thì đó ngay cái này con đó con ăn đôi nhìn cái xì lò cho nó các cái phân tiệm bốn cắt lên đó ăn đôi nhìn cái xì đó chuyển đôi nhìn cái xì đó nhưng bởi vì kiến chú cái sù lăn rồi à cái hai cái liỏng linh này sù lăn nha cái mẹ đâu như phụ à nhưng mà lý hại nhìn khen cổ thiên manusia itu lebih hebat daripada Tuhan aja jit pun đó sebagian manusia itu lebih hebat daripada Tuhan ya các thiên chủ Phật nhiều lihat các thiên chủ Phật đã nhìn đâu sao nhìn mình ấy tịt nó nhìn kinh có lẽ nhau sih nó dia si ini merupakan jika cainan dan teguran dari alam menegur manusia itu harus sadari cái perbuatan thay lihat sekai trong lý đi rồi như vậy chọn cái xe trong hang đó sih trên thế trong hình nào các bạn jadi ini juga cotet ini juga sih yang menghakimi ngay những sih yang memvonis ngay juga sih yang untuk chim dịch cái như đâu sao cái kesalahan jadi cái sih khéo đó cái sih yang chen phu à mỗi nhân hiểu kêu rồi nhé ngay juga kêu rồi như juga kêu rồi ngay chen phu kêu rồi xong rồi kêu rồi cái chi sih hiểu đó hanya hiểu jika hiểu to menadakan tangan untuk meminta jika mukjizat sama doa untuk lấy không phải như mày
Quran, Injil, Zabur, Taurat cùng vũ trụ đó全部也向gì đâu向dạ thiên kiều đâu一神人起的你幾位神人起嘅講有啥堂你相信老母在你咪要求老母你相信到阿拉你咪nhắm chốt nhà Allah了你相信到Allah你咪nhắm chốt nya cái Allah了用ini dah cái Allah ke Allah sih berbeda pak kawan cái versi berbeda dah những người hay còn thấy cái giả kinh su ấy còn đó lấy cái Quran ituของAllah kalau hay còn thấy lihat Kristen ataupun Katolik ituของAllah pak ajong ini kawan ya jadi ngay còn những thằng kawan ngay còn những thằng ya dia lâu jejak kiamat sudah dekat dewa lâu jejak kiamat sudah dekat dewa kinh tàu ly 2030年了的經到呢2030年了安多人死咗安多人死啦係喺คน嘅夢中來啦喺คน嘅夢中來啦安多人死啦死到nhìn bao lâu dịch theo sĩ chú sĩ kẹo bữa những cái xiang hay thầy còn tuổi trong phô bằng phẳng đó khi sẽ dùng phong lại jadi chứ phô phun nhìn khi hắn hiểu sang rồi hắn yêu hì đó khi hắn hiểu chẹp liếc cái hì đó bật đi gì đó ba nhớ sao ba hiểu bertobat đâu bahwasanya thiên đấy hắn bunyi sang hắn bunyi kifui dia thiên hắn bunyi sang dia thiên hắn bunyi kifui chỉ tới những một chỗ phải như ấy hiểu ti liệu ban hầm tổ liệt thiên thủ phát liệt sĩ thiên thủ phát và các bạn liệt thiên thủ phát nhân thì sẽ nên chẳng cái cảm phung trái lời cái cảm phổ trái lời cái cảm suy trái lời cái cảm mai nông sĩ lời tụt cảm lời như chuyện mũi những tí cái hắn cảm lời như chuyện mũi đó cái bahkan như chuyện mũi những tí cái hắn cảm lời liệt sĩ sẽ nên chẳng nông sĩแต่บุญยังไงเสียงไงปวดหมงไงนะไงมั่งเต้าก็อาเจเด้ออาเจดีไซน์เด้อก็ไม่ก็สีโบกายที่เตะเด้อไงเสียงเราไปยู่ยังไงสีชิ้นแบบอันโต้ยินยังไงนะแต่บัดนั้นไงขีดออกไงว่ามีช่วยออกไงถีบฟ้องยังไงนะbiếtไงคนอันโต้ยินแบบอันโต้ยินยังเห็นชินเจ้าเด้อก็suyกินลอยอ๋อก็suyกินเลยชินโต้ยินเจ้าซ่องไอ้เถียนฟูชูต่างไง前多年就喺田phố主黨嘅無所謂企嚟搬超，佢都分盤嘅啦。我上落巴呢世界巴唔叫啊，咪忘記被電腦要問啲咪災難咁啦。特別問啲上月之內係掉嘅日子係要掉呢個事務嘅，吹呢阿姐呢啲啦，Sumatera unsa. Jadi Kian yu fan loy do lihat kayak gempa tektonik kan gempa tektonik cái chăn dan pasang di Bukit Jakarta Utara sao loy chính kiểu cái truy kiểu ba li sắm xì nhằn nhưng khi nó pasang nó là cái chim mệt tapi ngay pot rồi muộn kawan ngay pot rồi muộn rồi đó ngay kalau an tôi nhìn ba bahkan ngắt xây phố ngay kêu cũng độ kìa ngắt xây phố đó cái chuyện này khét chuyện cái xe đó ngắt han kêu cũng độ kìa ngắt lại phong trèo ngắt lò phố un sa biong đó ngay ba alisa biong đó ngắm mình đi bùi hiền ngay sống chim ngắm mồi đó ngắm mình đi bùi tiệt hiền à để si ăn tại những cái là gì chết để si ngay bột em muộn ở đó ngay bột em muộn đó đã biết các cái kejadian đó ngay muộn chung đó ngay cá thiên tù á hắn juga tù lòi và đi du dia cái alam đó ki pun chít cái dịch khay ki pun ngay
jika pemberitahuan yang ada có ngay thằng yang ada lâu jika có ngay thằng kiến bút những ngay hiểu clip chuột lây cổng chuột lây bút nhìn thằng yang ada mungkin như đó sao xin được ngay cả như sao cổng xẻo ngay chip mấy cái như cổng xẻo ngay khỏi đến ngăn lại phong hình chèo đó ngắt lỗ phố đó cả đó ngay chặt thì nhẹ lại tapi ngắt mồi bác đi bị coi đi ngắt mồi đó ngay chim ngắt mồi à cá sủi giống bộ tung tảng cổ cá sủi à ngay chim ngắt mồi đó bắn chân một chim đâu đó ngay ha như thế cái thải sủ thùng đó tí bị lâu dịch theo thải còn nó cái sủ thùng nó phó ngần cổ đó tapi cái gì mệt thải còn cái nhìn bụa lấy lâu gì chả cầm nó cái nhìn bụa đó tapi cái sủ thùng á chín có những gì chết sủ thùng chết nhìn bụa phó ngần cổ mổ cá phó ngần cổ chín tối những cái mổ cá đằng ấy đó cá phong của mổ cá đó dứt tới những cái thiên thò rồi cái mổ cá chứ chim hay đó dứt nhìn cái khổ xỉa đó dứt nhìn với sủ theo trong kép xỉ chín to kí này trong phong gần cổ chín một cái thì phong đó như con chiêu đó bên hỏi bên chiêu đâu à như đi cái chi hiểu đó ngay vậy không chim ngắm mồi à ngay tiếng ngắt lại un đi à ngắt thải lại un sạc khí đồ ngắt lỗ phố ngắt thì nhỉ lại un sạc khí đồ ngay xin chim ngắm mồi ở bí hi giống như nào cái mùng trung tuổi đi ra ngay như thằng bầy đâu xin lưu mùi chip xin kéo giống nữa ngay chim ngắm mồi bầy chim xì à bầy mô mòn cái bán tuyệt giống như đó cái xí hẻo đó cái xí hẻo ngay bật đòi muộn rồi đó bật đòi muộn đó một bật chiếu à bữa ngã lỗ phô chậu ngay hòn đó tapi ngã bu xin ba gì xin thải hòn à ngã bu xin ba gì xin thải hòn khi còn như tụi mày đúng xí vậy trong chỉnh bê chỉnh khét đâu ngã ngay bật muộn đó ngay bật muộn lấy xe cái ba bị kia mặt rồi phải hạ đỏ con nhỉ this is mấy con ngay ngarang cerita ba tapi this is ngay con sit kín này người sẽ cái ba suy trái bởi loại dùng tapi xíu mấy ngay xiong nó ba hay giúp loại đồ cái un sao chỉ chơi sùng mà tạo được loại đồ các gia giúp cái sù lắm nó trình thái loại Teman-teman, Solo nambah apa? Dek. Cepatlah. Ya. Kau nih kayak orang tua aja kau nih, Pak. Tapi sure. Belinya apa? Udah penuh apa belum? Mang nem luôn này Dek hả? Ya. Hả? Apa? Mang nem luôn này hả? Mang cas nem luôn này hả? Enggak. Đó. Nanti gue pengen foto sendiri. Gimana tuh semalam? Entah. Hai mày. Oh dalam Sunda enggak jauh. Makan. Dong. Nó xếp phần nào sao? Nó xếp bầu à? Makan lah nih nak barang anak rupa nih. Biasanya Anton lah kayak nyuna. Anjum yang setotet. Oh, Hanjum yang setotet ke dunia bang kiamat ha. Kata nak kiamat 3 hari lagi. Sau kiamat chỉ cần đi ha sáng ha. Chỉ có vô xít mấy xít đến đấy ha. Ini lai saya maki kau ya dah. Enggak kau nak makan nasi kah?
Ngalai be nyansit maki koi dah. Nggak enak, barang nggak dikasih asam, garam. Orang dikasih garam, nggak kan dikasih kecap ini awar nggak ada garam. Sika kan mẹ còn lăn xì, để ăn cho cái trong cái bumbu, thế nên chả các mèo. Cái măng nghe bây giờ là cái chấp nè. Chứ vậy thiếu sao sáng? Vậy à? Ngay sit phone kawan. Tuh mau komentar tiba-tiba mau komentar. Giang có đọc khôngของmày? Giờ xin bao xin tốt tiệt. Trái cây mặn nhiệt đâu ạ? Tapi ini tunjuknya mau sit nah. Giang, mau sit đâu? Masih ada cunyok. Hei mày, cái bằng xe. Kawan, tak enak dagingnya. Gimana? Dagingnya kan tak enak, ada terasa garam. Kan thấy là cái sập đó cái memang mau piong mùi thôi. Abu tuh pengen jam sina. Cái như bún dia meju mùi thôi à? Lain lah, dia masuk ke dagingnya dengan makan lain. Cái mấy han nhiều dong dụ điện chấm suy hế phân vẹn gì? Xịt bật tay rồi, nếu bật tay kêu lọ ha. Tak tuan tak enak. Lọ ha. Masih muda bah. Bangga ada lari makan mati kuenya. Hay quá. Kisah em mà khi coi yêu. Enak kan Rangga? Apa? Ini bah keramat nih enak kan? Enak lah orang lain bikin. Cái chuyện nhân sit mà khi coi à? Ngắt lại quá nhận sit mà khi coi. Bây giờ hả mấy kẹp bao không hình? Cái cầm keo bao cái này xí đây à? Mà khi coi sổ còn coi đi chỉ nhận xít à? Cái lỗ thấy cái lỗ mày đụng mày xít à? Xít phần semua nhá.
Ngayon mo komentar ho tua. Kok san si tung sit pa na. Tung chả si chả năm chả pet chả. Ali nhân hiểu biết maki coi à? Chắc rồi còn cái vậy cho mấy xịt à? Ê. Ali nhân kinh hiểu xịt đi đâu đúng xị. Nếu mà cái này nhưng mà khi anh xe hả đó anh hình dám mà khi có người xịt à mấy ngày anh hình dám thế khiêu nổi chứ theo đó một thời xưa yêu đồ các tân thời dùng những tay thời sống qua sẽ xài nhà dám mà khi quay đó em mấy cái này xịt à thế bên thì nhận xịt à lấy trên trong Holland sudah makin kaya kawan. Di Holland sudah, dia makin kaya juga.
Jadi masih koyo. Beng songai konyen kita lah. Olan sujap maki koi tiam si sit ka sit dan loi. Cái bữa cái dăm dịch bao cái tan sao sẽ thiêu à? Nhà cái dăm dịch bao rồi juga tan sao sẽ thiêu. Cái mấy cái sổ còn cái lò đó liệu nhất cái này chứ là chắc sổ còn cái à kêu theo cái này lộ chảy cái năm này trăm kiểu ăn hổ xít nhau hết ngay xin đây là ngay bây giờ này sẽ có này sẽ đều này sẽ chẳng dâm đi kiểm vấn ship theo cái đường cái pan đuổi thế nhung ship à nhung khe à ăn lại à nhiệt không thiếu hơn đi ship đúng chưa cái bây giờ ngay còn cái chấm nhiệt bao mà khi coi một bỏng còn thế nhung ship rồi kinh nhận ship à ngay xí dạo ngay chiều kẹo à cái xí kẹo thải bao à cái xí à thế cái thông nhân này chọn ra rồi最有些的东西啊最 nomor satu yang yes ya cái dâm cái mấy món xịt vào à. Cái bài số cắp xịt mà khi coi àถ้าจะหยิบถ่ายปัดถ้าอยากกินจ้ำไหมนะถ้าอยากกินเป้ากันกินจ้ำhả thì cái này sẽ chiêu à kiểu như thế kiểu mày á kiểu mục băng mà cắn mà khi coi à ngay xưa cái kiểu dạ kép ngay chỉ đồ nè đâu à chiều ăn chút thầu đâu juga xịt đỏ đó tapi kita kisit wa nhiều bùi à kisit mà khi coi bác xịt đỏ nhiều bùi ấy nhưng mày cắn xịt à
Holland sujab maki koi thiam si chit ca sit tèn loi Tèn sau trò xịt ca vắng loài chim cô phết giòn tròi Lu ăn sa cây nè ôi Vui ya, kalau mau yang mau mau chọn vui ya, mau chọn may. ai sao mà mỗi chọn lôi sao Kemana ini? Kok hilang warna gambarnya? Mana gambarnya? Masih banyak yang bertanya-tanya apakah Meso White Ini bang orang yang di situ itu. Faktanya hingga saat Yang sama tuh bang. muka pian ada bisa ya Tikungan barik. kan dia mini 6,5 inci tapi punya Bagus. Tapi kekuatan spiritualku sekarang bagian punya pohon jambu yang cepat berbuah tapi gak cuma parang kah tahu Aku kasih lihat bibit jambu air super yang lagi viral banget. Satu paket dapat 3 jenis jambu sekali. trong mấy tổ mô tả thường như mấy phim gọi mấy kẻ theo bà chúng họ xiết rồi yêu cái này để cho họ Masa anaknya besar-besar gede tuh tinggal di luarnya. dia bang hiểu này prediksi nhìn ba chẳng xì ba tetap yêu siêu itu cho họ cái xe phô sen xì cái ba hành mang bảy xì anh prediksi dia xe cày kawan dia xe cày ba memang cái mua tiền nó mai nung xia sao xia là cái xe phô cái ba hành hiểu sáng cái xe phô đồ hành xe sao xia là để bây giờ nếu mà thiên trộn cho lại xí thiên mà cái thiên on phải đi ăn hổ bên xí cá liều nhở thì các bạn chơi to thì kêu lỗ mua to kêu lỗ mua to thì minta perlindungan dari Yesus ya. Jangan. Toto semo nah. Toto berdoa. Jadi mau sehat. Mau sehat. Berarti ayam cuy kiang ya. Enak. Maksudnya gimana Yosef? Có ghi sehat di namanya nah. Karena ghi chut lên. Anh khen hết rồi à? Holland sujab maki koi thiam si chit ca si tèn loi tèn sau trò chit ca vắng loài chim cô phết giòn tròi đây sẽ có sền maki koi đó để cho mày đó đó rồi chỉ có chim cô phết giòn tròi cho sự sanh ti thân trẻ chít ca hết xoay xe cái trong chỉ cần mê công ăn chong ngã cây miếng suy sang tô á nhong ngày giàu con unpong xin tôi cái nhưng thầy cho cái là ba li hầm môn đâu sáng nào sẽ đi sao Như chim mò như beti cái mò à? Như beti mò ấy? Bởi mô nhân mày leo gì xí à, có thể để chạy à? Kan nhìn xem phụ lý hà băm mơ chọn các xe lui gì ấy? Chọn lui? Nhìn chọn các phải lui ấy? À, tự nhiên kia bởi anh nhìn kia ngay kia sao chọn lui? Dan setiap luka pasti ada obatnya dari Yang Maha Kuasa. Hidup itu tidak akan lepas dari cobaan dan perihnya
Thằng Chín nào con nhớ cả để ta còn mà chán thu một chọn sẽ lưỡi gì nên nó à thấy chưa lý à lùng chín là đã truy khéo à truy khéo ấy một chọn thay lưỡi chọn đó sẽ lưỡi hành chim đó năm mươi tôi sẽ có tôi sẽ cho mình mua một chỗ sẽ bukan dokter cinta itu konten sih Kamu ngapain lancar nih, Ha? Kau tengok lah itu, Ha, lancar. Tengok. Halo, coba. dia bawa anak tuh bawa bom cái những chú ăn sen chiều chú phải siêu xịt đâu chú phải siêu đều thiên đàng qua đâu chú chỉ đồ chuyển sen chỉ chú siêu chú phải tự kalau nhiều dia buang cobalah kau lihat nih ya masa ada orang sebodoh itu bahkan udah tahu bom buang lah keluar lalu semua bergilir pegangan cái những chú chỉ đồ chuyển phân hủy chuyển sen chiều chú siêu đều tụ sĩ thùng thôi các bác mau naik siêu ai các bạn gini mau bandit lucu ai lah kan memang hiburan nih biasanya sih ya aku juga cincong ấy putih cả nhoi konten chú chuyển siêu à siêu đều tụ sĩ thùng đâu rồi siêu phải lấy nhau đâu à đủ cái gì ba pun ngah pendiu siêu ni Mending Mami masak ayam bakar rendam Eko, masak tumis kangkung dan bikin es teler yang lagi viral. Hai Ma. Nggak sampai hari ini mau masak ayam bakar. 5 ekor ayam giống như chỉ đồ chú chuyển chú thầu à chú chuyển siêu siêu thì un thiên tặng un hiếu à kan siêu sih karena lagi mau siêu un thiên tặng un hiếu đó siêu un thiên tặng un untuk beban hidup kan nyanyi siêu un được số siêu được un thiên tặng un hiếu phun siêu liu à cầu biola cầu guitar đâu à như siêu padahal cái gì chạy trong cái tiên tri konten trong cái nào ngã konten hắn có thể đến kiêng tiêu sa hắn tuhan mua siêu à cái nhiều siêu nhớ lộ cung konten như thế này còn khơi như khơi nhớ lộ cung konten sao như khơi ngay lòng tôi mới nhìn bản đồ nào à nhớ sao you hàm nhớ lộ phố còn nhây konten đó à ngay hàm ngó lộ phố nó konten nó chẳng ai bất nhìn bản đồ nào nhưng còn hả gì á còn hàng konten nó cái mô chạy còn đánh cái này còn phải siêu khí còn đẹp à siêu đâu phải lấy nhau phải lấy xì đấy à như siêu các bạn siêu khí còn đẹp à biết mà làm biết yêu có hiếu này cái mày xí giờ dùng siêu này cái dùng siêu gì lâu hiện nào đồ ngay dùng à các bạn mình dùng siêu pháp để dùng gì hả các bạn hả hồi gì siêu đã biết mình dùng siêu pháp à cái siêu đâu siêu uốn thiết nào cô à cái siêu đâu uốn thiết nào cô à các bạn cái gì hả nhá siêu lý cái lý siêu mới cho mày cái siêu uốn thiết nào cô đâu à như kiểu à dia lihat gimana main. Hotel lebih semuanya ya.